cùng cầu nguyện để bắt đầu ạ. 은혜로우시고 자비로우신 우리 아버지 하나님 진심으로 감사드립니다. Chúng con thật lòng dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là Cha của chúng con, là đấng giàu lòng thương xót và đầy dẫy tình yêu thương. 예수님의 보혈로 저희 모든 죄를 깨끗이 씻어 주셔서 구원해 주심을 감사드립니다. Chúa, chúng con dâng lời cảm tạ Chúa vì Ngài đã dùng chính huyết của Đức Chúa Giêsu mà tẩy sạch tội lỗi của chúng con đời đời một lần đủ cả và đã ban cho chúng con sự cứu rỗi. 저희를 하나님의 자녀 삼아 주시고 또 오늘까지 저희를 떠나지 않으시고 붙들어 주심에 감사드립니다. Chúng con cảm tạ Chúa vì Ngài đã nhận chúng con làm con cái của Ngài và cho đến ngày nay Ngài không bao giờ lìa bỏ chúng con. 이 세상 살아가면서 힘들고 또 어려울 때 많지만 주님께서 함께 해주시고 또 도와주심도 감사드립니다. Mặc dù khi sống ở trong thế gian này chúng con gặp đầy rẫy những hoạn nạn và khó khăn, thế nhưng cảm tạ Chúa vì Ngài đã luôn ở cùng và giúp đỡ nâng đỡ chúng con. 저희가 하나님의 뜻과 그 하나님의 사랑을 더욱 깊이 깨닫길 원합니다. 도와주시옵소서. Chúa nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ chúng con bởi vì chúng con muốn có thể nhận biết rõ hơn nữa về ý muốn và tình yêu thương của Chúa hơn nữa. 특별히 마지막 때에 하나님과의 친밀한 교제를 통해서 있는 곳에서 빛과 소금의 역할을 끝까지 감당할 수 있도록 도와주시옵소서. Đặc biệt nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ chúng con để khi chúng con sống ở trong thời kỳ cuối cùng này thì tại nơi mà Chúa đã sai chúng con đến, tại vị trí đó chúng con có thể dựa dẫm vào Chúa và làm tốt vai trò là muối và ánh sáng cho thế gian này. 혹 여기 하나님의 은혜의 복음을 깨닫지 못한 분들이 계시다면 꼭 구원받고 주님 배울 수 있도록 자비를 베풀어 주시옵소서. Và Chúa ơi, nếu như trong chúng con ở đây có ai đó vẫn chưa nhận biết ra tình yêu thương của Chúa thì nguyện xin Chúa Ngài cũng giúp đỡ ban ơn cho người ấy để người ấy có thể nhận biết ra ân điển của Ngài và chắc chắn nhận được sự cứu rỗi. 주님의 귀한 복음을 위해 수고하고 헌신하는 모든 이들에게 주께서 함께하여 주시고 또 도와주시길 간구드립니다. Chúng con khao khát cầu nguyện xin Chúa Ngài cũng ở cùng và giúp đỡ cho tất cả những ai đang chịu vất vả và hy sinh vì tin lành của Chúa. 오늘 또 아버지의 말씀으로 저 영혼을 환히 비춰 주시옵소서. Chúa ơi, nguyện xin Chúa ngày hôm nay Ngài cũng soi chiếu rạng rỡ tấm lòng của chúng con bằng lời của Ngài. 제 마음과 삶이 더욱 주님 보시기에 합당하고 기쁘시게 하는 사람들이 될 수 있도록 인도해 주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài cũng dẫn dắt chúng con để tấm lòng và đời sống của chúng con dưới mắt của Ngài đều là những tấm lòng và đời sống làm đẹp lòng Chúa. 우리 주 예수 그리스도 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con thành tâm cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘. 이 구약 성경 시편 121편입니다. Chúng ta mở sách Kinh Thánh Cựu Ước sách Thi Thiên đoạn 121 ạ. (1절부터) (8절까지) 있는데요. Thi Thiên đoạn 121 này thì có từ câu 1 đến câu 8 ạ. 태자매님 읽어주세요. Từ câu 1 đến câu 8 em xin phép đọc ạ. Tôi ngước mắt lên trên núi, sự cứu giúp tôi đến từ đâu? Sự cứu giúp tôi đến từ Đức Giê-hô-va, là đấng dựng nên trời và đất. Ngài không để cho chân ngươi trượt ngã, đấng gìn giữ ngươi không hề buồn ngủ, đấng gìn giữ Israel không hề chợp mắt, cũng không buồn ngủ. Đức Giê-hô-va là đấng gìn giữ ngươi, Đức Giê-hô-va là bóng che ở bên phải ngươi. Mặt trời sẽ không hại ngươi lúc ban ngày, mặt trăng cũng không hại ngươi trong ban đêm. Đức Giê-hô-va sẽ gìn giữ ngươi khỏi mọi tai họa, Ngài sẽ gìn giữ mạng sống ngươi. Đức Giê-hô-va sẽ gìn giữ ngươi khi ra, khi vào, từ nay cho đến đời đời. 2절 같이 읽겠습니다. Câu 2 chúng ta cùng đọc với nhau ạ. 나의 도움이 천지를 지으신 여호와에게 là đấng dựng 서로다. nên trời và đất. 7절 8절도 같이 Câu 읽습니다. 7, câu 8 chúng ta cũng cùng đọc với nhau ạ. 여호와께서 너를 지켜 모든 환난을 면케 하시며 또 내 영혼을 지키시리로다. 여호와께서 너의 출입을 지금부터 영원까지 지키시리로다. 오늘은 2절에 나의 도움이 천지를 지으신 여호와에게서로다 라는 제목으로 말씀을 드리겠습니다. Ngày hôm nay thì thầy sẽ chia sẻ bài giảng với cái chủ đề đúng như ở trong câu 2. Sự cứu giúp tôi đến từ Đức Giê-hô-va, là đấng dựng nên trời và đất ạ. 1절에 보시면요. Chúng ta nhìn vào trong câu 1 đấy ạ. 내가 산을 향하여 눈을 들리라. 나의 도움이 어디서 올꼬? Tôi ngước mắt lên trên núi, sự cứu giúp tôi đến từ đâu? 나의 도움이 어디서 올꼬? Sự cứu giúp tôi đến từ đâu ạ? 우리 사람은 도움이 필요한 존재입니다. Con người chúng ta là chủ thể cần sự giúp đỡ ạ.
그렇죠. Đúng không ạ? 결코 우리는 혼자 살아갈 수가 없습니다. Bởi vì cuối cùng chúng ta không thể nào mà sống một mình được ạ. 우리는 불완전하고 한계가 있는 사람들입니다. Bởi vì chúng ta là những con người không hoàn hảo và bất an ạ. 우리가 이렇게 하루하루 살아갈 수 있는 것도요, 누군가의 도움이 있기 때문입니다. Kể cả việc mà ngày hôm nay chúng ta có thể sống được như thế này cũng là nhờ sự giúp đỡ của ai đó ạ. 우리가 입고 있는 옷을 만들어주신 분이 있었고요. Đã có người đã may quần áo cho chúng ta 우리는 그 옷을 사서 입었죠. và chúng ta chỉ mua cái bộ quần áo đó về và mặc, đúng không ạ? 또 농사짓는 분들이 있기 때문에 우리가 돈을 주고 쌀을 사서 밥을 해 먹을 수 있는 Và 겁니다. bởi vì nhờ có những người nông dân, người ta trồng cấy làm ruộng như vậy nên chúng ta mới có thể mua được thóc gạo và chúng ta mới có thể nấu và ăn như thế ạ. 자세히 생각을 해보면 우리는 서로에게 도움을 주고 또 받고 있습니다. Chúng ta nghĩ kỹ chúng ta sẽ biết được rằng là chúng ta là những chủ thể giúp đỡ lẫn nhau, giúp đỡ người khác và người khác giúp đỡ mình ạ. 우리는 도움이 필요한 존재들이죠. Tức là chúng ta là những chủ thể cần sự giúp đỡ, đúng không ạ? 근데 이제 살다 보면 또 어려운 일이 있기도 하잖아요. Trong cuộc sống thì đôi khi chúng ta cũng gặp phải những cái việc khó khăn, đúng không ạ? 그러면 사람들은 여러 가지를 의지를 합니다. Vậy thì thường là con người sẽ dựa vào nhiều cái khác nhau ạ. 자기를 의지하기도 하고요. Đôi lúc cũng dựa dẫm vào chính mình 누군가는 돈을 의지하기도 하고요. và ai đó thì dựa dẫm vào tiền ạ. 또 누군가는 자기가 믿고 있는 신을 의지하기도 합니다. Rồi đôi khi có ai đó thì lại dựa dẫm vào thần mà mình đang tin ạ. 근데 정말 우리 사람들에게 필요한 도움은 바로 창조주 되신 하나님의 도움입니다. Tuy nhiên cái sự cứu giúp, sự giúp đỡ cần thiết nhất cho chúng ta là đến từ Đức Chúa Trời, là đấng sáng tạo ra trời và đất ạ. 2절에 보시면요. Chúng ta nhìn vào trong câu 2 ạ. 나의 도움이 천지를 지으신 여호와에게서로다. Sự cứu giúp tôi đến từ Đức Giê-hô-va. 우리가 도움을 받기 위해서 필요한 것은요. Để chúng ta nhận được sự cứu giúp này ạ, thì 먼저 điều cần thiết là 누군가 gì ạ? 나를 도와주려고 하는 그 마음이겠죠. Thì điều cần thiết là người đó, có ai đó phải có cái tấm lòng muốn giúp đỡ chúng ta đã, đúng không ạ? 나를 사랑하는 사람이 진정으로 나를 도와주려고 할 겁니다. Người mà yêu thương mình ạ, thì người đấy sẽ thật lòng muốn giúp đỡ mình ạ. 그런 면에 있어서 우리 부모님들은 정말 우리를 진심으로 사랑으로 도와주셨습니다. Và bởi điều đó thì chúng ta cũng thể thấy được rằng là bố mẹ của chúng ta thực sự là những người yêu thương chúng ta và thực sự giúp đỡ chúng ta. 우리 부모님들은 우리를 낳아주셨고요. Bố mẹ của chúng ta đã sinh ra chúng ta. 스스로 우리가 살아갈 수 없을 때에 우리의 생존을 도와주셨습니다. Và khi mà chúng ta không tự sinh tồn được ạ, thì bố mẹ đã giúp đỡ chúng ta để có thể sinh sống được ạ. 아마 우리 부모님보다 우리를 더 사랑하는 분은 없을 거예요. Và có lẽ là không có ai yêu thương chúng ta hơn bố mẹ chúng ta đâu ạ. 내게 어려운 일이 생기면 언제든지 도와줄 수 있는 마음을 가진 분들이 부모님입니다. Những người mà luôn đem theo cái tấm lòng là dù bất cứ việc gì xảy ra chăng nữa, bất cứ lúc nào cũng luôn sẵn sàng để giúp đỡ chúng ta, đó chính là bố mẹ của chúng ta đấy. 근데 도움을 우리가 받을 때에는요, 사랑만으로 또 되는 건 아니죠. Nhưng mà khi mà để giúp đỡ được chúng ta thì không phải là chỉ có mỗi tình yêu thương là có thể giúp đỡ được, đúng không ạ? 능력이 있어야 합니다. Mà cũng cần phải có năng lực nữa ạ. 우리가 부모님들하고 통화를 할 때가 있습니다. Đôi lúc chúng ta cũng gọi điện cho bố mẹ 부모님들이 물어보시죠. 어려운 건 없어? và bố mẹ cũng hỏi thăm chúng ta là con có gặp phải khó khăn gì không, 힘들진 않아? con có thấy mệt mỏi không. 힘든 게 있어도 말을 하지 않죠. Mà thường là dù chúng ta có gặp cái vấn đề gì đó khó khăn hay mệt mỏi, chúng ta cũng không có nói cho bố mẹ, đúng không ạ? 네, 왜냐면 부모님이 걱정하실까 Bởi 봐. vì nếu như mà nói thì bố mẹ lại sẽ lo lắng cho mình ạ. 그리고 부모님이 도와주실 수 없기 때문에. Và bởi vì cái vấn đề đó thì bố mẹ cũng không giúp đỡ được cho mình ạ. 취업이 걱정돼서 부모님한테 취업이 안 된다고 걱정한다 그래도 부모님이 도와줄 수가 없잖아요. Cho dù là chúng ta không xin được việc và gặp khó khăn trong vấn đề xin việc, chúng ta gọi cho bố mẹ của mình và kể cho bố mẹ cái điều đó như thế vậy thì bố mẹ cũng không thể nào mà giúp đỡ chúng ta được ạ. 네, 그래서 우리는 괜찮다고 아무 일 없다고 이렇게 얘기할 때도 있습니다. Nên là thường là đôi lúc khi bố mẹ hỏi thăm thì chúng ta bảo là không có vấn đề gì cả, vẫn đang ổn ạ. Không phải lo lắng ạ. 또 누군가 나를 도와주려면 능력이 있어야 된다고 말씀드렸는데요. Và như vừa giờ thầy đã chia sẻ, nếu như ai đó muốn giúp đỡ chúng ta thì người ấy phải có năng lực ạ. 이 세상에 능력이 많은 사람들이 있죠. Ở trên đời này thì có nhiều người có năng lực ạ. 뭐 대기업 회장들이라든지 Ví dụ như là những chủ tịch của tập đoàn lớn 국가의 원수들이라든지요. hay là những 대통령이나 hay là 왕이나. những nhà lãnh đạo cấp cao của đất nước ạ. 네, 그런데 그들은 우리에게 관심이 없죠. Nhưng mà những người như vậy thì không quan tâm đến chúng ta, đúng không ạ? 그러니까 진짜 우리를 도와주려면요. Vậy nên là nếu như ai đó muốn thực sự giúp đỡ chúng ta 우리를 향한 사랑과 능력이 같이 있어야 합니다. thì đồng thời phải có cả hai thứ, đó là tình yêu dành cho chúng ta và có cả năng lực nữa ạ. 그 두 가지를 다 만족하시는 분이 바로 우리 하나님이십니다. Và đấng thỏa mãn có đủ cả hai điều đó chính là Đức Chúa Trời.
Chúa của chúng ta. 우리를 너무나 사랑하시고요. Ngài là đấng rất yêu thương chúng ta 능력이 무한하십니다. và quyền năng của Ngài là vô hạn ạ. 그래서 여기 2절에 나의 ở trong 도움이 câu 2 có nói 천지를 지으신 여호와에게서로다. sự cứu giúp tôi đến từ Đức Giê-hô-va là đấng dựng nên trời và đất. 하나님께서 이 천지를 우주 만물을 6일 동안 창조하셨습니다. Đức Chúa Trời đã sáng tạo ra trời và đất muôn vật này trong vòng 6 ngày ạ. 예, 우리를 위해서요. Vì chúng ta, 우리가 이렇게 살 수 있도록요. để cho chúng ta có thể sống được như thế này ạ. 뿐만 아니라 우리를 하나님의 형상을 가진 영혼으로 창조하셨습니다. Và không những thế, Đức Chúa Trời còn đã sáng tạo ra chúng ta mang theo linh hồn giống với hình ảnh của Ngài ạ. 왜 우리를 하나님처럼 만드셨을까요? Tại sao Đức Chúa Trời đã sáng tạo ra chúng ta giống như Ngài ạ? Giống như hình ảnh 하나님은 của Ngài. 영원히 사시는 분입니다. Bởi vì Đức Chúa Trời Ngài là đấng sống mãi mãi ạ. 하나님은 완전하신 분입니다. Và Đức Chúa Trời Ngài là đấng hoàn hảo ạ. 그 하나님께서 우리도 영원하고 완전하게 살 수 있는 존재로 만드셨어요. Và Đức Chúa Trời ấy cũng đã sáng tạo ra loài người chúng ta đem theo linh hồn mãi mãi, sống mãi mãi 네, 그리고 완전하게. và hoàn hảo ạ. 그 하나님과 함께요. Để có thể sống cùng với Ngài. 그 하나님의 사랑의 짝으로 우리를 만드신 겁니다. Tức là Đức Chúa Trời đã sáng tạo ra con người chúng ta là một nửa yêu thương của Ngài. 그 하나님의 사랑과 그 능력을 한번 생각을 해보셔요. Chúng ta hãy nghĩ đến tình yêu thương và quyền năng ấy của Đức Chúa Trời đi ạ. 출애굽기에 보면요, Ở trong sách Xuất Ai Cập ký ạ, 이스라엘 사람들이 이집트에서 이렇게 힘들게 사는 내용이 나옵니다. có xuất hiện cái nội dung mà dân Israel sống khổ sở ở Ai Cập ạ. 그들은 노예가 됐습니다. Họ đã trở thành nô lệ ở Ai Cập. 노예 삶이 얼마나 비참합니까? Và cái cuộc sống của một nô lệ thì bi thảm biết bao ạ. 그들이 너무 힘들어서 하나님께 기도를 했어요. Bởi vì họ sống khổ cực quá nên họ đã cầu nguyện với Chúa. 네, 하나님께서 그 기도를 들으셨습니다. Và Đức Chúa Trời đã lắng nghe lời cầu nguyện của họ. 그리고 모세라고 하는 하나님의 사람을 보내주셨고요. Và sau đó Đức Chúa Trời đã sai một người đến cho họ là Môi-se. 그들을 이집트에서 건져 주셨습니다. Và thông qua Môi-se đã giải cứu họ ra khỏi Ai Cập ạ. 그게 출애굽 사건입니다. Đấy là sự kiện Xuất Ai Cập ạ. 하나님께서 10가지 재앙을 일으키셨고요. Đức Chúa Trời đã gây ra 10 tai ương ạ. 홍해 바다를 갈라 주셔서 Rồi sau đó Chúa đã rẽ biển đỏ ra. 이스라엘을 이집트에서 꺼내 주셨습니다. Rồi đã cứu Israel ra khỏi Ai Cập ạ. 이스라엘에 대한 하나님의 사랑과 능력이죠. Đấy chính là cái tình yêu thương và quyền năng của Đức Chúa Trời dành cho Israel ạ. 여기 접어두시고요. Chúng ta kẹp sách này lại ạ. 출애굽기 3장입니다. Và mở sách Xuất Ai Cập ký đoạn 3. 7절, 8절입니다. 출애굽기 3장 7절, 8절. Xuất Ai Cập ký đoạn 3 câu 7 câu 8 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 여호와께서 가라사대 내가 애굽에 있는 내 백성의 고통을 정령이 보고 그들이 그 간역자로 인하여 부르짖음을 듣고 그 우고를 알고 내가 내려와서 그들을 애굽인의 손에서 건져내고 그들을 그 땅에서 인도하여 가나안보고 광대한 땅 젖과 꿀이 흐르는 땅 곧 가나안 족속 헷 족속 아모리 족속 브리스 족속 히위 족속 여부스 족속의 지방에 이르려 하노라. 예. 하나님께서 가라사대 Đức Giê-hô-va phán ạ. 내가 애굽에서 고통스럽게 살아가고 있는 내 백성 이스라엘을 보았다. Ta đã thấy rõ nỗi khốn khổ của dân ta là dân Israel đang sống ở tại Ai Cập rồi. 예. 그 고통을 보고 끝나신 게 아니죠. Không phải Chúa chỉ thấy như vậy rồi dừng lại ở đó, 그들의 부르짖음을 듣고 그 어려움을 알고 내가 내려와서 mà Ngài đã nghe thấu tiếng kêu than của họ, rồi họ biết được nỗi đau đớn của họ và Ngài đã ngự xuống ạ. 그리고 이스라엘 사람들을 그 이집트 사람들 손에서 건져내 주셨습니다. Rồi sau đó Chúa đã đem họ và giải cứu dân Israel ra khỏi tay người Ai Cập ạ. 그리고 이스라엘 사람들이 약속의 땅 가나안 땅에 갈 수 있도록 인도해 주셨어요. Rồi sau đó Chúa cũng đã dẫn dắt dân Israel đi vào vùng đất Canaan mà là vùng đất mà Chúa đã phán hứa cho họ. 이 이스라엘의 역사만 봐도요. Chỉ cần nhìn vào lịch sử của Israel thôi ạ, 하나님의 사랑과 그 능력을 알 수 있는 겁니다. thì chúng ta cũng có thể biết được tình yêu thương và quyền năng của Ngài. 또 예수님을 보면 그 하나님의 사랑과 능력을 알 수 있죠. Khi chúng ta nhìn vào Đức Chúa Giêsu, chúng ta cũng có thể biết được tình yêu thương và quyền năng ấy của Đức Chúa Trời. 한 문둥병자가요 예수님께 이렇게 달려 나왔습니다. Có một người bị bệnh phong hủi đã chạy đến trước Đức Chúa Giêsu ạ. 저 문둥병 좀 고쳐주세요. Xin Ngài hãy chữa lành bệnh phong hủi cho tôi. 주님이 원하시면 주님은 고치실 수 있습니다.
Nếu Chúa muốn, Chúa có thể chữa lành cho con. 그 당시에 문둥병자들은 격리되어야 했습니다. Và thời đại lúc bấy giờ thì những người bị bệnh phong hổi phải bị cách ly ạ. 다른 사람들은요 아마 그 사람 보고 놀라서 왜 지금 나왔냐고 격리 시설에 있어야지 왜 그러냐고 책망했을 수 있습니다. Những người khác khi mà nhìn thấy người bị bệnh phong hổi này chạy ra như thế vậy thì họ có thể của trách và trách mắng rằng tại sao anh lại chạy ra đây, anh phải ở trong cái khu vực cách ly chứ tại sao lại chạy ra đây. 예수님은요 Nhưng mà Đức Chúa Giêsu ạ, 그에게 손을 대시면서 Ngài đã giơ tay của Ngài ra với người bị bệnh phong hổi ấy. 내가 원하노니 깨끗함을 받으라 하셨습니다. Và Chúa phán rằng ạ, ta muốn con hãy được sạch đi. 그 문둥병자 누가 그에게 관심과 사랑을 갖겠습니까? Làm gì có ai mà đi quan tâm và yêu thương đến cái người bị bệnh phong hổi ấy ạ. 근데 예수님은 정말 그 문둥병자가 낫길 원하셨고요. Nhưng mà Đức Chúa Giêsu thực sự mong muốn người bị bệnh phong hổi này được chữa lành ạ. 그리고 실제로 그 문둥병을 예수님이 치료를 Và 해주셨습니다. trên thực tế thì Đức Chúa Giêsu đã chữa lành bệnh phong hổi đó cho người này. 예수님의 사랑과 능력이시죠. Đấy chính là tình yêu thương và quyền năng của Đức Chúa Giêsu, đúng không ạ? 여러분 사랑과 능력은 하나님께 속한 것입니다. Thưa mọi người, tình yêu thương và quyền năng là ở trong Chúa ạ. 시편 62편입니다. Chúng ta mở sách Thi Thiên đoạn 62 ạ. 시편 62편 Sách Thi Thiên đoạn 62, 11절 12절입니다. câu 11, câu 12 ạ. 시편 62편 11절 12절 Sách Thi Thiên đoạn 62, câu 11, câu 12 ạ. 하나님이 한두 번 하신 말씀을 내가 들었나니 권능은 하나님께 속하였다 하셨도다. Đức Chúa Trời có phán một lần, còn có nghe điều này 2 lần, rằng quyền năng thuộc về Đức Chúa Trời. 권능, 능력은 하나님께 속한 것입니다. Quyền năng, năng lực là thuộc về Đức Chúa Trời ạ. 하나님의 능력은 무한하십니다. Và quyền năng của Đức Chúa Trời thì vô hạn ạ. 그리고 12절에 Rồi trong câu 12 ạ, 같이 읽겠습니다. chúng ta cùng đọc với nhau ạ. 주여 인자함도 주께 속하였사오니 주께서 각 사람이 행한 대로 갚으심이니이다. 여기 주여 인자함도 사랑도 주께 속하였사오니 Ở trong câu 12 này cũng nói lạy Chúa, sự nhân từ này là tình yêu thương thuộc về Ngài ạ. 능력도 사랑도 하나님께 속한 것입니다. Tức là quyền năng và tình yêu thương đều thuộc về Đức Chúa Trời ạ. 가장 잘 알 수 있는 사건이 바로 십자가 사건이죠. Và cái sự kiện để chúng ta có thể biết rõ được điều này đó chính là sự kiện thập tự giá, đúng không ạ? 그 누구도 우리에게 도움을 줄 수 없는 문제가 있어요, 우리에게. Đối với chúng ta thì có một vấn đề mà không một ai có thể giải quyết giúp chúng ta. 죽음에 대한 문제입니다. Đó chính là cái vấn đề sẽ xảy ra sau khi chết ạ. Là cái vấn đề về cái chết ạ. 왜 우리가 태어났는지, Tại sao chúng ta lại được sinh ra? 왜 우리가 살아가는지, Tại sao chúng ta lại đang sống? 왜 이런 수고와 고통 가운데 지내야만 하는지, Rồi tại sao chúng ta là phải sống rồi chịu khổ sở như thế này ạ? Khổ sở đau đớn như thế này. 왜 이렇게 살아야 하는지 알려줄 수 있는 사람도 없고요. Không có ai cho chúng ta biết được lý do vì sao chúng ta lại đang sống như thế này. 거기서 도와줄 수 있는 사람도 없습니다. Rồi ở tại đó cũng chẳng có ai giúp đỡ được chúng ta. 우리는 죄인으로 태어나서요. Chúng ta sinh ra là tội nhân. 죄 가운데 살아가고 있었습니다. Chúng ta đã sống bước đi trong tội lỗi ạ. 그렇게 살다가 죽으면 심판받고 지옥에 가야 할 운명이었어요. Và vận mệnh của chúng ta vốn là khi sống trong tội lỗi như vậy rồi khi chết đi chịu sự phán xét và trở về địa ngục đời đời ạ. 근데 하나님께서는 그런 우리를 외면하지 않으셨습니다. Nhưng Đức Chúa Trời Ngài đã không ngoảnh mặt làm ngơ với chúng ta những con người như vậy. 예수님을 이 땅에 보내주셔서요. Mà Đức Chúa Trời Ngài đã sai Đức Chúa Giêsu đến trên đất này ạ. 예수님께서 우리의 모든 죄를 대신해서 십자가에서 Và 돌아가셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã thay chúng ta gánh chịu hết tất cả mọi tội lỗi của chúng ta và chết trên thập tự giá. 죄를 정결케 하는 일을 하셨습니다. Chúa đã làm xong công việc tẩy sạch tội lỗi ạ. 히브리서 1장에 보면요. Ở trong sách Hebrew đoạn 1 ấy ạ, 예수님께서 죄를 정결케 하는 일을 하셨다라고 선포하셨는데 thì Đức Chúa Giêsu có tuyên bố rằng là ta đã tẩy sạch mọi tội lỗi ạ. 죄를 정결케 하는 일은 아무나 할 수 있는 게 아닙니다. Bởi vì công việc tẩy sạch tội lỗi không phải là ai cũng có thể làm được ạ. 우리 사람의 죄가 용서받기 위해서는 죄 없는 사람이 죽어야 되는데요. Để con người chúng ta nhận được sự tha tội thì phải có một người không có tội mới có thể chuộc thay được ạ. 이 세상에 죄 없는 사람이 없잖아요. Nhưng mà ở trên thế giới này thì không có người nào là người không có tội ạ. 예, 그래서 하나님께서 독생자를 보내주신 것입니다. Vậy nên là Đức Chúa Trời mới sai con một của Ngài đến ạ. 아무나 할 수 있는 일이 아니에요. Thế nên việc tẩy sạch tội lỗi này không phải là việc mà ai cũng có thể làm được ạ. 그리고 이 죄를 정결케 하는 일은 결코 쉬운 일이 아니에요.
Và việc tẩy sạch tội lỗi này thì tuyệt đối không phải là một việc dễ ạ. 죽어야 되거든요. Bởi vì phải chết thì mới hoàn thành được nó. 고통스럽게 죽어야 죄가 정결케 될 수 있거든요. Bởi vì phải chết trong đau đớn á, thì tội lỗi mới được tẩy sạch ạ. 죄의 삭은 사망입니다. Bởi vì tiền công của tội lỗi là 피 sự chết 흘림이 ạ. 없으면 죄 사함이 없습니다. Không đổ huyết thì không có sự tha tội ạ. 피가 죄를 속하니까요. Bởi vì huyết mới chuộc tội được ạ. 죄가 정결케 되기 위해서는 누군가 피 흘려 죽어야 Thế 되는데 nên là để tội lỗi của chúng ta được tẩy sạch thì ai đó phải chết ạ. 그건 결코 하고 싶은 일이 아니잖아요. Và cái công việc đó thì không phải là 하고 싶지 않아요. 아프니까. là bởi vì công việc đó là cái công việc đau đớn, nên là không phải ai đều muốn làm cái đó. 그래서 예수님께서도 십자가 지시기 전에 3번이나 간절히 기도하셨습니다. Vậy nên là trước khi chết trên thập tự giá thì Đức Chúa Giêsu đã cầu nguyện những 3 lần ạ. 아버지, 이 잔을 내게서 지나가게 하옵소서. Lạy Cha, xin cho chén này lìa khỏi con ạ. 무슨 잔입니까? Chén này là chén gì ạ? 고난의 잔입니다. Chén này là chén khổ nạn ạ. 저주의 잔입니다. Là chén bị nguyền rủa ạ. 수치의 잔입니다. Là chén bị sỉ nhục ạ. 형벌의 잔입니다. Là chén bị bán hình phạt ạ. 우리가 받아야 될, 죄 때문에 우리가 받아야 될 저주의 잔이에요. Đó là cái chén bị nguyền rủa mà đáng ra chúng ta phải chịu bởi tội lỗi chúng ta đã phạm ạ. 근데 예수님은 그 죄를 용서해 주시기 위해 그 죄값을 치러 주시기 오셨기 때문에요. Nhưng mà bởi vì Đức Chúa Giêsu đã đến đây để giải quyết tội lỗi của chúng ta, để tẩy sạch tội lỗi đó cho chúng ta. 십자가에서 Nên là ở trên thập tự giá, 그걸 생각하시면 두려우신 거예요. Chúa đã nghĩ đến điều đó và Chúa cảm thấy sợ. 근데 예수님은 또 기도하셨죠. Nên là Đức Chúa Giêsu lại cầu nguyện tiếp ạ. 내 뜻대로 하지 마시고 아버지 뜻대로 하옵소서. Nhưng xin theo ý Cha chứ không theo ý con ạ. 만약에 예수님께서 그 저주의 잔을 받지 않으시면 우리가 받아야 합니다. Giả sử nếu như lúc đấy Đức Chúa Giêsu không nhận lấy cái chén bị nguyền rủa đó thì chúng ta phải gánh chịu ạ. 우리가 지옥에 가야 합니다. Chúng ta phải đi xuống địa ngục ạ. 그건 아버지 뜻이 아니잖아요. Nhưng mà điều đó thì không phải là ý muốn của Cha. 하나님은 모든 사람이 구원받는 게 하나님 뜻이잖아요. Chẳng phải ý muốn của Đức Chúa Trời là Ngài mong muốn tất cả mọi người đều nhận được sự cứu rỗi hay sao? 그래서 예수님은 아버지 하나님의 말씀에 순종해서 우리를 위해서 그 고난의 잔을 십자가에서 받으셨어요. Vậy nên là Đức Chúa Giêsu để vâng theo ý muốn của Cha là Đức Chúa Trời như vậy thì Ngài đã nhận lấy cái chén của sự sỉ nhục, của sự khổ nạn ấy và chết trên thập tự giá. 우리를 향한 사랑이 십자가에서 드러난 겁니다. Và tình yêu thương của Ngài dành cho chúng ta đã được minh chứng ở trên thập tự giá. 그리고 그 사랑은 결코 변하지 않습니다. Và tình yêu thương ấy của Ngài thì tuyệt đối không bao giờ thay đổi. 우리는 하루에도 마음이 수십 번 변하잖아요. Dù trong vòng một ngày thôi, tấm lòng của chúng ta cũng thay đổi vài chục lần, đúng không ạ? 하나님은 예수님은 결코 변하시는 분이 아니세요. Nhưng mà Đức Chúa Trời, Đức Chúa Giêsu, Ngài là đấng tuyệt đối không bao giờ thay đổi. 예수 그리스도는 어제나 오늘이나 영원토록 동일하시느니라. Đức Chúa Giêsu Christ hôm qua, ngày nay và cho đến đời đời không hề thay đổi ạ. 나를 향한 그 하나님의 사랑과 나를 위해 베푸시는 그 능력은 결코 변하지 않습니다. Thì tình yêu thương và quyền năng mà Ngài dành cho chúng ta đó tuyệt đối sẽ không bao giờ thay đổi ạ. 다시 시편 121편 돌아가 봅니다. Chúng ta mở lại sách Thi Thiên đoạn 121 đi ạ. 이 절 나의 도움이 천지를 지으신 여호와에게 소로다. Đoạn 121 câu 2. Sự cứu giúp tôi đến từ Đức Giê-hô-va là đấng dựng nên trời và đất. 예, 구원받은 사람은 이렇게 말할 수 있습니다. Người đã nhận được sự cứu rỗi rồi thì có thể nói như thế này. 나는 천지를 지으신 하나님께 도움을 받은 사람입니다. Tôi là người đã nhận được sự cứu giúp từ Đức Giê-hô-va là đấng dựng nên trời và đất ạ. 자, 3절에 Cho câu 3. 여호와께서 너로 실족치 않게 하시며 너를 지키시는 자가 졸지 아니하시리로다. Ngài không để cho chân ngươi trượt ngã, đấng gìn giữ ngươi không hề buồn ngủ. 2절까지는 나였는데 왜 3절에서 너로 바뀌었을까요? Đến câu 2 thì vẫn đang là tôi, nhưng mà tại sao đến câu 3 lại thành ngươi rồi ạ? 자기 얘기하다가 이제 너 옆에 있는 사람에게 이제 말을 하잖아요. 너로 실족치 않게 하시며 하나님께서 너를 지키시는 자가 졸지 아니하시리로다. Tức là người ký giả Thi Thiên này thì đang nói về mình, Đức Trời giúp đỡ mình như vậy. Xong rồi sau đó lại nói với người bên cạnh là Ngài cũng không để cho chân ngươi, tức là chân bạn trượt ngã đâu. 예, 여호와의 선하심을 맛보아 알지어다 라고 하셨죠.
Và Chúa cũng đã nói rồi ạ, hãy nếm thử và nhận biết Đức Giê-hô-va, đúng không ạ? 주님의 도움을 받은 사람은 담대하게 그걸 누군가에게 선포할 수 있습니다. Người nào mà đã nhận được sự giúp đỡ từ Đức Chúa Trời rồi thì người đó có thể mạnh dạn 다른 사람에게 얘기해 줄 수 있어요. thì người đó cũng có thể kể lại cái điều đó của mình cho người khác ạ. 구원의 은혜를 경험한 사람은요. Người nào mà đã trải nghiệm được ân điển của sự cứu rỗi rồi, 또 삶 속에서 하나님의 도우심을 경험한 사람들은요. rồi những cái người mà được trải nghiệm cái sự giúp đỡ của Đức Chúa Trời trong chính cái cuộc sống của mình 다른 사람에게도 말을 해줄 수 있습니다. thì cũng có thể kể lại cho những người khác ạ. 나를 도와주신 하나님께서 당신도 도와주실 겁니다. Đức Chúa Trời là đấng đã giúp đỡ tôi thì chắc chắn Ngài cũng sẽ giúp đỡ bạn. 경험을 했으니까요. Bởi vì đã trải nghiệm rồi ạ. 그래서 구원받은 형제자매님들이 여러 가지 이야기를 해주실 때가 있습니다. Vậy nên là có những lúc mà các anh chị em đã nhận được sự cứu rỗi cũng chia sẻ cho nhau những cái điều này điều kia. 형제님 주일에는요 꼭 교제 안에 계셔야 돼요. Người anh em ơi, vào ngày Chủ nhật thì người anh em nhất định phải ở trong hội thánh. 모임 때 꼭 나오셔야 돼요. Và mỗi khi mà hội thánh có nhóm thì người anh em nhất định hãy đến. 힘들 때는요 주님께 꼭 기도해 보셔요. Rồi lúc nào mà người anh em mệt mỏi thì nhất định hãy cầu nguyện với Chúa. 그런 게 괜히 그런 얘기 하는 게 아닙니다. Không phải là tự dưng các anh chị em đi khuyên mình như vậy đâu ạ. 하나님 말씀에 순종해서 내가 경험을 해봤기 때문에요. Mà bởi vì những anh chị em ấy đã trải nghiệm được quyền năng của Đức Trời qua việc vâng phục lời Ngài rồi. 실제로 내가 그렇게 도움을 받았기 때문에 또 누군가에게 말을 해주는 겁니다. Trên thực tế bởi vì chính bản thân đã trải nghiệm được điều đó, đã nhận được sự giúp đỡ của Chúa như vậy nên mới có thể nói cho người khác như thế ạ, khuyên người khác như vậy ạ. 이번에 저희 청년 수련회 했었거든요. Lần này thì nhóm thanh niên đã có hội tu dưỡng ạ. 한 분이 그런 간증을 했습니다. Và một người thì đã làm chứng như thế này. 제가 바빠서 일이 있어서 교제에 못 나왔었는데 Bởi vì là tôi thời gian qua đã rất là bận rộn và không đến thông công được. 그 시간을 통해서 왜 교제 안에 있어야 했는지 더 알게 Và 됐습니다. thông qua thời gian đó thì tôi càng biết được rõ hơn rằng vì sao mà Chúa lại cứ bảo mình ở trong hội thánh và nhất định phải ở trong sự thông công. 네, 그분은 이제 앞으로 다른 분들에게도 교제 안에 계시라고 힘들어도 교제에 오셔야 된다고 말을 하실 거 아니에요. Và chẳng phải là người ấy về sau cũng sẽ khuyên những người khác là dù có khó khăn mệt mỏi nữa thì nhất định là hãy cứ ở trong Chúa và ở trong sự thông công nhé, đúng 또 không ạ? 우리가 교제 안에서 간증을 서로 나누는데요. Khi mà chúng ta ở trong sự thông công thì chúng ta cũng làm chứng và chia sẻ cho nhau. 기도 부탁도 좋지만 Mặc dù cái việc mà nhờ cầu nguyện cũng tốt, 기도 응답해 주신 하나님을 서로 우리가 간증할 필요가 있고요. nhưng mà chúng ta cũng cần thiết phải làm chứng chia sẻ về những cái điều mà chúng ta đã nhận được sự giúp đỡ từ Đức Chúa Trời, nhận được quyền năng của Đức Chúa Trời. 삶 속에서 나와 함께 하시고 도와주신 하나님에 대해서 간증을 나눌 필요가 있습니다. Chúng ta cần thiết phải chia sẻ những cái điều mà Đức Chúa Trời đã giúp đỡ mình trong cuộc sống hàng ngày ấy. 그때 우리가 또 우리와 함께 하신 하나님을 더 알게 되는 거예요. Và những lúc như vậy chúng ta sẽ càng có thể biết được rằng là Đức Chúa Trời là đấng ở cùng với chúng ta. 그러죠? Đúng không ạ? 나의 믿음도 더 성장하는 거고요. Và đức tin của mình cũng được trưởng thành ạ. 그래서 하나님께 도움을 입은 이 시편 기자가 또 다른 사람들에게 권유하고 격려를 해주는 거예요. Vậy nên là ký giả của sách Thi Thiên là người đã nhận được sự cứu giúp từ Đức Chúa Trời rồi thì người này lại có thể khuyên và khích lệ được cho người khác ạ. 예. 하나님이 어떤 분이시냐? Đức Chúa Trời là đấng như thế nào ạ? 여호와께서 너로 실족치 않게 하시며 너를 지키시는 자가 졸지 아니하시리로다. Đức Giê-hô-va Ngài không để cho chân ngươi trượt ngã, đấng gìn giữ ngươi không hề buồn ngủ. 예, 그러면서 예를 들었죠, 4절에. Rồi sau đó là lấy ví dụ luôn ở trong câu 4 đúng không ạ? 같이 읽습니다. Chúng ta cùng đọc câu 4 ạ. 이스라엘을 지키시는 자는 졸지도 아니하고 주무시지도 아니하시리로다. 예. 물론 이스라엘 여기서는 국가 이스라엘을 말할 수도 있고요. Hiển nhiên là Israel ở đây là có thể nói về cái nước Israel ạ. 그리고 이스라엘은 원래 사람 이름이었잖아요. Và vốn dĩ thì Israel là tên của một người đúng không ạ? 바로 야곱이 이제 하나님께서 이스라엘로 이름을 바꿔주신 겁니다. Chính là tên cũ, tên của Jacob đó. Đức Chúa Trời đã đổi tên của Jacob thành Israel ạ. 예, 실제로 하나님께서는 야곱을 끝까지 지켜주셨습니다. Và trên thực tế Đức Chúa Trời thực sự đã gìn giữ Jacob đến cùng ạ. 근데 야곱은요, 꽤가 많은 사람이었어요. Nhưng mà Jacob là một người có nhiều mưu kế ạ. 하나님 말씀보다는 자기 생각이 앞선 사람이었습니다. Và ông là một người luôn làm theo cái suy nghĩ của mình ưu tiên hơn là ý muốn của Đức Chúa Trời. 하나님께서 자기를 소개하실 때에 나는 아브라함의 하나님, 이삭의 하나님, 야곱의 하나님이라고 하시는데요. 네, 하나님께서 자기를 소개하실 때 Khi mà Đức Chúa Trời giới thiệu về Đức Chúa Trời ạ,
나는 아브라함의 하나님, 이삭의 하나님, 야곱의 하나님이라고 하시는데 Thì Đức Chúa Trời có giới thiệu rằng ta là Đức Chúa Trời của Abraham, Đức Chúa Trời của Isaac và Đức Chúa Trời của Jacob ạ. 아브라함은 독자 이삭을 하나님께 바쳤던 사람이잖아요. Abraham là một người đã dâng con một của mình là Isaac lên cho Đức Chúa Trời. Đúng không 믿음이 ạ? 대단합니다. Đức tin của ông thì rất tuyệt vời ạ. 그리고 그 아브라함의 아들 이삭은요. Rồi con trai của Abraham là Isaac ạ. 우물 때문에 전쟁이 났었을 때에 Thì khi mà xảy ra chiến tranh ạ, 우물 때문에 bởi vì những cái giếng nước ạ. 뭐 지금이야 우리가 물을 시켜서 먹기도 하고 사서 먹기도 하지만 Mặc dù thời đại của chúng ta bây giờ thì đặt nước về hay là mua nước về là chúng ta có thể có nước uống ạ. 그 예전에 중동에서 물이 굉장히 귀했을 거 아니에요. Nhưng mà vào thời ngày xưa ở tại vùng Trung Đông như vậy thì nước chẳng phải rất quý hay sao? 우물은 생명이거든요. Giếng nước chính là sự sống ạ. 근데 주변 사람들이 이삭이 판 우물을 뺏으려고 하는 거예요. Nhưng mà những người xung quanh ạ thì lại tính cướp đi hết những cái giếng nước mà Isaac đã đào ạ. 근데 이삭이 힘이 약한 게 아닙니다. Nhưng mà lúc bấy giờ không phải là Isaac yếu đâu ạ. 자기 사람들이 있는데 Mà ông cũng có đội quân hùng mạnh ạ. 그냥 양보를 해주잖아요. Nhưng mà Isaac đã nhường cho những người ấy ạ. 이삭은 진짜 온유한 사람이었습니다. Thực sự Isaac là một người ôn nhu ạ. 그러니까 아브라함의 하나님, 독자를 하나님께 바칠 정도로 믿음이 있었던 사람의 하나님, Abraham, Đức Chúa Trời của Abraham, tức là bởi vì Abraham là một người có đức tin lớn đến mức đã dâng con một của mình lên cho Đức Chúa Trời. 그리고 이삭 참 온유하고 하나님을 잘 섬겼던 사람의 하나님 이해가 되잖아요. Rồi Isaac, Đức Chúa Trời của Isaac là một người ôn nhu và thờ phượng Đức Chúa Trời tốt, có đức tin nơi Đức Chúa Trời tốt như vậy thì mình có thể hiểu được đúng không ạ? 근데 하나님께서 Nhưng mà Đức Chúa Trời 야곱의 하나님이라고 하셨거든요. Ngài lại giới thiệu Ngài là Đức Chúa Trời của Jacob ạ. 야곱은 장자권을 뺏기 위해서 형을 속이고 아버지를 속였습니다. Để có thể cướp được quyền trưởng nam từ anh của mình mà Jacob đã lừa dối cha và lừa dối cả anh trai của mình ạ. 그리고 장인어른 집에서 한 20년 동안 같이 살았는데요. Rồi đã sống ở trong nhà bố vợ của mình trong vòng 20 năm ạ. 하나님께서 고향으로 돌아가라고 하셨을 때에 Và vào thời điểm khi Đức Chúa Trời phán với Jacob rằng con hãy quay trở về quê hương của con. 그 돌아가는 길에 하나님의 도우심을 받았거든요. Thì trong cái quãng đường trở về lại quê hương thì Jacob đã nhận được sự giúp đỡ của Đức Chúa Trời. 근데 고향으로 돌아가지 않고 세겜으로 왔습니다. Nhưng mà Jacob lại không trở về quê của mình mà lại đi xuống Sichem ạ. 그러니까 야곱, 이스라엘의 삶을 보면 Thế nên khi mà chúng ta nhìn vào cái đời sống của Jacob, đời sống của Israel ạ, 참 하나님 앞에 합당하지 않은 모습들도 많이 보이는데요. thì chúng ta cũng thấy được nhiều những cái hình ảnh không xứng đáng trước mặt Đức Chúa Trời ạ. 그런 이스라엘을 하나님은 지켜주셨고 정말 함께 해주셨어요. Mặc dù là một Israel như thế vậy nhưng mà Đức Chúa Trời vẫn đã ở cùng gìn giữ và bảo vệ ạ. 창세기 48장입니다. Chúng ta mở sách Sáng Thế Ký đoạn 48 ạ. 15절, 16절. Đoạn 48 câu 15 câu 16 ạ. (15절) 그리고 16절 앞에 부분 같이 읽겠습니다. Câu 15 và phần đầu câu 16 á, chúng ta cùng đọc với nhau nhé. 그가 요셉을 위하여 축복하여 가로되 내 조부 아브라함과 아버지 이삭에 섬기던 하나님 나의 남으로부터 지금까지 나를 기르신 하나님 나를 모든 환난에서 건지신 사자께서 됐습니다. Được rồi ạ. 나의 남으로부터 지금까지 나를 기르신 하나님 Là Đức Chúa Trời đã chăn dắt con từ khi mới ra đời cho đến ngày nay ạ. 나를 일부 환난입니까? 모든 환난입니까? Là Đấng đã cứu con khỏi một phần tai họa hay là mọi tai họa vậy à? 모든 환난에서 건지신 사자께서 Là thiên sứ đã cứu con khỏi mọi tai họa đúng không ạ? 정말 하나님께서는 야곱과 늘 함께 하셨고요. Thực sự là Đức Trời đã luôn luôn đồng hành cùng với Jacob ạ. 야곱을 도와주셨고요. Ngài đã giúp đỡ Jacob ạ. 졸지도 않으시고 Ngài không hề buồn ngủ ạ. 주무시지도 않으시고 Ngài cũng không hề ngủ ạ. 야곱에게 마음을 늘 두셨습니다. Và Ngài đã luôn luôn đặt để lòng của mình hướng đến Jacob ạ. 결국 그 야곱의 신앙이 성장이 돼서 이스라엘로 생을 마감하잖아요. Và cuối cùng thì Jacob đã trưởng thành 이스라엘로 삶을 마감합니다. rồi đã kết thúc cuộc đời của mình là với cái tên là Israel ạ. 우리도 그렇죠. Và chúng ta cũng như vậy đúng không ạ?
우리는 졸 때가 있지만 결코 하나님은 졸지 않으셔요. Đôi lúc chúng ta có thể buồn ngủ nhưng mà Đức Chúa Trời thì tuyệt đối không buồn ngủ ạ. 지금 졸고 계시다라는 게 아닙니다. Ý thầy không phải là bảo bây giờ mọi người đang buồn ngủ đâu ạ. 네, 우리가 신앙의 잠을 잘 때가 있잖아요. Tức là đôi lúc chúng ta bị buồn ngủ ở trong đức tin đúng không ạ? 마땅히 하나님 뜻대로 살아야 되는데 Đáng ra là mình phải sống theo ý muốn của Đức Chúa Trời. 하나님 뜻보다는 그냥 내 생각대로 살아가고 Nhưng mà mình lại thay vì sống theo ý muốn của Đức Chúa Trời thì mình đã chỉ sống theo ý muốn của mình ạ. 말씀도 멀리하고 Mình cũng rời cách xa lời của Chúa, 기도하지 않고 cũng không cầu nguyện. 그렇게 살 때도 있잖아요. Đã có lúc chúng ta sống như vậy rồi đúng không ạ? 근데 하나님께서는 우리 구원받은 그리스도인들을 결국 버리시지 않으시는 거예요. Nhưng mà Đức Chúa Trời thì tuyệt đối không bao giờ bỏ rơi chúng ta là những cơ đốc nhân đã nhận được sự cứu rỗi ạ. 정말 지금까지 나를 길러주신 분이 하나님이십니다. Thực sự đấng mà đã chăn dắt chúng ta cho đến ngày nay chính là Đức Chúa Trời. 그리고 나를 모든 환란에서 건지신 분이라고 하셨는데요. Và trong này thì có nói rằng Ngài là đấng đã cứu con khỏi mọi tai họa. 지금까지 지나온 세월들을 한번 돌이켜 보십시오. Chúng ta hãy nhìn lại những năm tháng đã qua của cuộc đời mình đi ạ. 내가 어찌할 수 없는 그런 고난을 만났을 때가 있었습니다. Đã có những lúc mình gặp phải những cái khổ nạn mà mình không thể có cách nào khác ạ. 도저히 내가 해결할 수 없을 것 같은 그런 문제를 만날 때가 있었습니다. Mình đã có những lúc mà gặp phải cái vấn đề mà bằng sức của mình thì tuyệt đối không thể nào mà giải quyết được ạ. 하나님의 도움이 아니면 결코 풀리지 않는 일들이 있었습니다. Đã có những cái sự việc mà nếu như không nhờ sự giúp đỡ của Đức Trời thì việc ấy sẽ không thể được giải quyết ạ. 돌이켜 보니까 하나님이 진짜 도와주셨잖아요. Và thực sự khi chúng ta nhìn lại chúng ta thấy được rằng là thực sự là đã có sự giúp đỡ của Đức Chúa Trời. 하나님이 내게 능력을 베풀어 주셨잖아요. Chẳng phải là Đức Chúa Trời đã ban quyền năng của Ngài cho chúng ta hay sao? 그 사랑을. Và tình yêu thương ấy. 진짜 하나님은 우리를 지켜주시는 분입니다. Thực sự Đức Chúa Trời Ngài là đấng bảo vệ chúng ta. 그리고 Và 시편 121편 돌아가 chúng ta 봅니다. mở lại sách Thi Thiên 121 ạ. 오 절에 Tập 121 câu 5 ạ. 같이 읽겠습니다. Câu 5 ạ, chúng ta cùng đọc với nhau ạ. 여호와는 너를 지키시는 자라. 여호와께서 내 우편에서 내 그늘이 되시나니. 예. 하나님께서 여호와께서 내 우편에서 너의 그늘이 되시나니. Đức Giê-hô-va là bóng che ở bên phải ngươi ạ. 너희의 그늘입니까? 내 그늘입니까? Bóng của các ngươi hay là bóng của ngươi ạ? 내 그늘이잖아요. Bóng của ngươi là bóng của bạn đúng không ạ? 예. 내게 딱 맞는 도움이라는 겁니다. 내게 딱 맞는. Tức là ý ở đây muốn nói rằng cái sự giúp đỡ của Chúa là cái sự giúp đỡ phù hợp với chính bản thân ạ. 룻의 경우를 보면 알 수 있죠. Thông qua cái trường hợp của Ruther chúng ta có thể biết được điều ấy ạ. 룻은 모압 여인이었습니다. Ruther là một người phụ nữ Moab ạ. 이스라엘의 원수된 민족인데요. Moab là một quân thù với Israel ạ. 근데 그 여인이 시어머니를 통해서 하나님을 알게 된 거예요. Nhưng mà người phụ nữ này, Ruther này thì đã thông qua mẹ chồng của mình mà đã biết đến Đức Chúa Trời ạ. 그래서 시어머니가 이제 그 모압에 왔던 시어머니가 이스라엘로 돌아가려고 했을 때 Thế khi mà mẹ chồng đang ở Moab đang có cái dự tính là sẽ về lại Israel ạ. 이 룻은 자기 나라와 가족들을 떠나서 그 시어머니를 따라가기로 결심을 했습니다. Thì Ruther đã quyết định rằng lìa bỏ Moab là quê hương và nhà cha của mình để đi theo mẹ chồng của mình đến Israel ạ. 사실 고향을 떠나서 간다라는 것은 고생길이잖아요. Sự thật cái việc mà rời xa quê hương và đi đến một nơi khác như thế vậy thì đó là cái con đường khổ hạnh đúng không ạ? 외국이고 Bởi vì nơi đó là nước ngoài ạ. 게다가 우리 민족을 좋아하지 않는 나라고 Mà cộng thêm nước đó lại là nước mà không thích đất nước quê hương của mình. 남편도 없고 Rồi lúc bấy giờ cũng không còn chồng nữa. 자기가 가면 이제 시어머니를 섬겨야 되는데요. Và bây giờ đi theo mẹ chồng thì phải phụng dưỡng mẹ chồng ạ. 그럼에도 불구하고 룻은 이스라엘 땅으로 가잖아요. Mặc dù bất chấp cả những hoàn cảnh như thế, Ruther vẫn quyết định đi sang đất Israel ạ. 그 룻이 우연히 이르렀던 곳은 바로 보아스라고 하는 사람의 밭이었습니다. Và nơi mà Ruther đã ngẫu nhiên làm việc được lại chính là ruộng của Boaz ạ. 사람들은 우연이라고 하지만 사실은 하나님의 섭리죠.
Con người thì nói đó là ngẫu nhiên, nhưng mà sự thật thì đó chính là cái sự an bài của Đức Chúa Trời. 룻은 과부니까 무슨 할 일이 있겠습니까? Bởi vì Ruther là quá phụ nên là có việc gì mà Ruther có thể làm được ạ? 그래서 이 보리 곡식 베는 사람들을 따라서 옆에서 떨어진 이삭을 주었습니다. Vậy nên Ruther đã cứ đi theo những cái người mà người thợ gặt lúa ở đó để mà nhặt nhạnh những cái bông lúa rơi vãi ạ. 자비하신 하나님께서 이스라엘 사람들에게 법을 주셨거든요. Đức Chúa Trời nhân từ Ngài đã ban ra một cái luật cho Israel vậy ạ. 곡식을 벨 때에 조금 이삭을 남겨둬라. Khi các con gặt lúa thì các con hãy để lại vài bông lúa. 사회적 약자들인 과부나 고아나 이방인들이 먹을 수 있게 해줘라. Để lại như vậy để cho những người nghèo khổ, 과부나 những 고아나 bà 외국인들. quá hay là những người ngoại hay là những trẻ mồ côi có thể nhặt lấy mà ăn ạ. 근데 이제 룻은 외국인이고 과부고 두 개나 해당이 되는 거예요. Nhưng mà Ruther thì lại nằm trong cả hai thứ đúng không ạ? Vừa là người ngoại quốc và vừa là một góa phụ ạ. 그래서 그 보아스의 밭에 이르러서 이삭을 줍는데요. Vậy nên là Ruther đã ở ruộng của Boaz và nhặt đi mót những cái bông lúa đó. 보아스가 그 룻에게 많은 은혜를 베풀어 주잖아요. Và sau đó thì Boaz đã ban rất nhiều ơn cho Ruther đúng không ạ? 룻을 불러서요. Boaz kêu Ruther đến 혼자 그렇게 있지 말고 và khuyên Ruther rằng con đừng có cứ làm một mình như vậy, 나의 일꾼들 소녀들과 같이 있어라. mà con cứ hãy ở cùng theo sau, ở cùng với những đầy tớ gái của ta. 그리고 소년들이 길러온 물도 마음껏 마셔라. Rồi những cái nước mà đầy tớ gái ta chuẩn bị thì con cũng cứ uống thỏa thích. 그리고 식사할 때가 되니까 그 룻을 불러서 떡을 이렇게 주고요. Rồi đến cái giờ ăn cơm thì Boaz kêu Ruther đến rồi bẻ bánh chia cho Ruther ạ. 그리고 룻 몰래 보아스가 종들에게요 더 뽑아주라고 몰래 더 뽑아서 많이 주어가게 해주라고 합니다. Rồi Boaz còn lén nói với các đầy tớ của mình rằng khi các ngươi gặt hái thì hãy cứ cố tình vớt ra nhiều những cái bông lúa khác hơn để cho nàng ấy có thể mót được nhiều ạ. 그리고 아무리 많이 가져가도 꾸짖지 말고 책망하지 말라고 합니다. Và nếu như mà nàng có lấy nhiều đi chăng nữa, mót nhiều đi chăng nữa thì các ngươi cũng đừng của trách hay là chỉ trích nàng. 왜 성경에 그런 얘기가 있습니까? Tại sao ở trong sách Kinh Thánh này ghi lại câu chuyện ấy ạ? 그 보아스는 유력자, 능력이 있는 사람입니다. Boaz là một người giàu có và có quyền lực ạ. 예수님의 모형이고요. Boaz là hình bóng của tượng trưng cho Đức Chúa Giêsu ạ. 모압 여인, 그 과부였던 룻은 바로 우리의 모형이 되는 사람이에요. Còn Ruther, người phụ nữ Moab là một góa phụ này thì là hình bóng cho chúng ta. 그 보아스의 은혜의 밭은 바로 이 교회를 의미합니다. Và cái cánh đồng ban ơn đó của Boaz thì chính là tượng trưng cho hội thánh ạ. 우리가 구원받고 교회 왔을 때요. Lúc mà chúng ta nhận được sự cứu rỗi và đến hội thánh ạ, 하나님께서 우리에게 또 형제 자매님들을 붙여 주셨잖아요. thì Đức Chúa Trời đã ban cho chúng ta có các anh chị em và cũng gắn các anh chị em ở bên cạnh chúng ta đúng không ạ? 내 마음을 이해해 줄 수 있는 Những người anh chị em mà có thể hiểu cho nỗi lòng của chúng ta. 내 말을 잘 들어줄 수 있는 형제 자매님들을 붙여 주셨잖아요. Rồi Chúa cũng đặt để những người anh chị em mà có thể lắng nghe những cái lời tâm sự và hiểu thấu cho chúng ta ở bên cạnh chúng ta. 보아스가 룻에게 소녀들을 이렇게 붙여 준 것처럼요. Giống như việc mà Boaz đã cho các đầy tớ gái của mình ở bên cạnh của Ruther như vậy. 또 룻에게 보아스가 물을 마음껏 먹으라고 했습니다. Rồi Boaz có phán với Ruther rằng hãy cứ uống nước thỏa thích ạ. 중동에서 물이 정말 귀한데요. Ở vùng Trung Đông thì nước rất quý ạ. 룻은 우물을 팔 힘이 없잖아요. Mà Ruther thì đâu có sức để mà đào giếng đâu đúng không ạ? 그녀에게 자유롭게 물을 줬습니다. Vậy nên là 보아스가 Boaz đã rất là tự nhiên ban nước cho Ruther ạ. 소년들이 길어온 그 물을요. Ban cái nước mà chính các đầy tớ gái của mình đã múc về đấy ạ. 하나님의 은혜의 밭 교회에도 Thế là ở trong hội thánh là cánh đồng ban ơn của Đức Chúa Trời. 그런 물들이 있죠. Cũng có những cái nước đó đúng không ạ? 말씀을 준비하는 분들이 준비해서 우리에게 주는 말씀들이 있습니다. Có những cái lời của Chúa do những người được ủy thác lời của Chúa chuẩn bị rồi chia sẻ lại cho chúng ta. 때로는 그 말씀이 우리 마음을 위로해 주고요. Đôi khi những cái lời của Chúa đó cũng an ủi cho lòng chúng ta. 때로는 격려를 Đôi khi cũng khích lệ. 주님 뜻대로 살아갈 수 있도록 힘을 주잖아요. Rồi cũng tiếp sức cho chúng ta để chúng ta có thể sống theo ý muốn của Chúa ạ. 그리고 하나님께서 보아스가 룻에게 뒤에서 룻 몰래 이렇게 은혜를 베풀어 준 것처럼
Và giống như việc bố Ách đã ở đằng sau rồi nén nút ban ơn cho Luther. 내가 전혀 기대하지 못했던 은혜들을 하나님이 베풀어 주시잖아요. Thì Đức Chúa Trời cũng vậy. Những cái Đức Chúa Trời Ngài cũng ban cho chúng ta những cái ân điển mà chúng ta không lường trước được, đúng không ạ? 나뿐만 아니라 내 가족들이 말씀을 듣고 구원을 받기도 하고요. Và không những thế, không những mỗi bản thân mình mà đôi khi Chúa còn giúp cho gia đình của mình nghe lời của Chúa và nhận được sự cứu rỗi. 또 교회에서 뭐 지금의 아내나 남편을 만나기도 하고요. Rồi cũng cho mình được gặp người chồng và người vợ của mình hiện tại ở trong hội thánh. 하나님의 은혜죠. Đó là nhờ ân điển của Đức Chúa Trời, đúng không ạ? 생각해 보면 하나님이 준비해 주신 은혜가 너무 많은 거예요. Nghĩ thôi chúng ta có thể biết được rằng có rất nhiều những ân điển mà Đức Chúa Trời đã ban cho chúng ta. 그리고 보아스가 자기 종들에게 룻을 꾸짖지 말라고 했잖아요. Và Boaz thì đã phán với các đầy tớ của mình rằng tuyệt đối không được chỉ trích hay của trách Luther, đúng không ạ? 우리 신앙생활하는 과정을 되돌아보면요. Khi chúng ta nhìn lại cái đời sống của chúng ta khi thực hiện đời sống đức tin ấy, 내가 잘못할 때도 있고 đôi lúc cũng có những lúc mà chúng ta mắc lỗi, 내가 실수할 때도 있었지만 cũng có những lúc chúng ta làm sai. 어때요? 대부분의 형제 자매님들이 참아 주셨죠. Nhưng mà thế nào hầu hết là các anh chị em đều nhịn nhục mình, đúng không ạ? 기다려 주셨습니다. Và cũng đã chờ đợi mình ạ. 그게 이 은혜의 밭인 교회에서 이루어지고 있는 일이에요. Và đấy là việc mà cánh đồng ân điển đang được thực hiện ở trên chính hội thánh của chúng ta đấy. 정말 보아스는 룻에게 필요한 모든 것들을 공급해 줬습니다. Thực sự là Boaz đã cung cấp tất cả mọi thứ cần thiết cho Luther ạ. 근데 아까 여기 내 그늘이 되시나니라고 했잖아요. 5절에. Ở trong câu 5 lúc nãy có nói rằng là Đức Giê-hô-va là bóng che ở bên phải người ạ. 룻기 2장을 찾겠습니다. Chúng ta mở sách Luther đoạn 2. Luther sau sách các quan xét đấy ạ. 10절에 Ở gần đầu sách. Trong 룻기 2장 10절에 đoạn 2 câu 10 ạ. 룻이 땅에 엎드려 절하며 그에게 이르되 나는 이방 여인이오늘 당신이 어찌하여 내게 은혜를 베푸시며 나를 돌아보시나이까. Luther quỳ sấp mặt xuống đất mà thưa: vì sao con được ơn trước mặt ông, khiến ông quan tâm đến con vốn là một người ngoại quốc? 예, 룻이 보아스의 말을 듣고요 절을 했습니다. Sau khi Luther nghe lời Boaz nói thì Luther đã quỳ sấp mặt xuống ạ. 보아스가 두 가지 약속해줬거든요. Bởi vì Boaz đã hứa với Luther hai điều ạ. 다른 데 가지 말고 여기서 내 소녀들과 함께 이삭을 줍고 Con đừng rời khỏi chỗ này mà hãy cứ ở với các tớ gái ta mà nhặt lúa. 목이 마를 때는 내 소년들이 길어온 그 물을 마음껏 마셔라. Rồi khi con khát nước thì hãy uống nước mà các đầy tớ gái ta đã chứa sẵn trong các chum. 예, 이 두 가지 얘기에 지금 룻이요 절을 한 거예요. 절을 고마워서. Tức là mới nói hai điều như vậy mà Luther đã quỳ sấp mặt xuống đất để cảm ơn Boaz ạ. 여기서 제가 생각을 해봤습니다. Và thầy cũng đã thử suy nghĩ ở chỗ này ạ. 내가 받았던 내가 받았던 은혜, 앞으로 받을 은혜는 이것과는 비교가 할 수 없는 은혜인데요. Những cái ân điển mình đã nhận được, đang nhận được và sau này sẽ nhận được đó, thì những cái ân điển mà những cái ơn mà Luther đã nhận được này không thể nào mà sánh bằng những cái đấy. 나는 얼마나 하나님께 감사를 하고 있을까? Vậy thì liệu rằng là mình đang cảm tạ Chúa được bao nhiêu? 여러분, 우리가요. 하나님께서 범사에 감사하라 하셨는데요. Thưa mọi người, Đức Chúa Trời thì đã phán rằng hãy cảm tạ Chúa trong mọi hoàn cảnh, đúng không ạ? 우리가 하나님께 감사드릴 게 없어서 감사를 못 드리는 게 아니에요. Không phải là bởi vì chúng ta không có thứ gì để cảm tạ Chúa nên chúng ta không thể cảm tạ Chúa nha. 예, 우리가 하나님께 받은 은혜를 생각을 해보면 Chỉ cần nghĩ đến những cái ân điển chúng ta đã nhận được từ Chúa 늘 감사할 수 thì 있습니다. chúng ta có thể luôn luôn cảm tạ Chúa được ạ. 범사에 감사할 수 있습니다. Chúng ta có thể cảm tạ Chúa mãi mãi ạ. 예, 감사가 thank잖아요. Cảm tạ là thanh, 예, 탱. là thanh. TH 베트남에서는 티읕이라고 하면 티읕 아시겠죠? 탱. 네. 근데 그 생각하다가 베트남식으로 팅이잖아요. 팅. 그죠? Rồi suy nghĩ ở tiếng Việt là thinh đúng không ạ? Tiếng Anh là thinh đúng không ạ? 탱. 싱크. 예. 근데 그 어원이 같대요. Mà cái 생각하다와 감사하다. từ thinh từ thanh là suy nghĩ và cảm tạ, nó là từ gốc của nó là bắt nguồn từ một chữ ạ. 예, Từ cùng một chữ ạ. 우리가 생각을 해보면 감사할 수 있습니다. Tức là khi mà chúng ta suy nghĩ thì chúng ta có thể cảm tạ.
근데 여기 그에게 이르되 나는 이방 여인이오늘 당신이 어찌하여 내게 은혜를 베푸시며 나를 돌아보시나이까? Ở trong câu 10 này có nói vì sao con được ơn trước mặt ông khiến ông đoái ông quan tâm đến con vốn là một người ngoại quốc. 이거 하나님 앞에서 우리가 할 말이잖아요. Chẳng phải đây là cái lời mà chúng ta cũng cần phải nói trước mặt Chúa hay sao? 하나님 저는 죄인이었습니다. Đức Chúa Trời vốn dĩ con là một tội nhân mà. 저는 하나님을 섬긴 적도 Con 없습니다. cũng chưa bao giờ thờ phượng Chúa. 오히려 말씀 듣자고 할 때 저는 도망 다녔습니다. Mà ngược lại lúc mà người kia rủ con nghe bài giảng thì con lại còn chạy trốn cơ. 근데 제가 뭐길래 Nhưng mà con có là gì đâu 저에게 구원의 은혜를 베풀어 주시고 mà Ngài lại ban ơn cứu rỗi cho con, 왜 저를 이렇게 사랑하시는 겁니까? rồi lại yêu thương con đến mức như thế này. 이거 우리 간증이잖아요. Đây chẳng phải là lời làm chứng của chúng ta hay sao? 12절 같이 읽습니다. Câu 12 chúng ta cùng đọc với nhau ạ. 여호와께서 내 행한 일을 보응하시기를 원하며 이스라엘의 하나님 여호와께서 그 날개 아래 보호를 받으러 온 내게 온전한 상 주시기를 원하노라. 여기 날개 그늘 아래가 있습니다. Ở đây thì có nói là núp dưới cánh Giê-hô-va. 예, 그 날개 그늘 아래 보호받으러 온 내게 하나님께서 상 주시기를 원하노라. Cầu xin Ngài ban thưởng cho con dư dật vì con đã đến núp dưới cánh Giê-hô-va. 예, 하나님은요. Đức Chúa Trời ạ, 하나님께로 간절한 마음으로 나오는 자들을 결코 내어쫓지 않으십니다. Ngài tuyệt đối không bao giờ đuổi những cái người mà khao khát tìm đến với Ngài để tìm cầu sự giúp đỡ đâu ạ. 수고하고 무거운 짐진 자들아 다 내게로 오라. 내가 너희를 쉬게 하리라. Chúa có phán rằng hỡi tất cả những ai mệt mỏi và gánh nặng hãy đến với ta, ta sẽ cho các ngươi được an nghỉ ạ. 구원받기 전까지 우리 마음에 쉼이 없었습니다. Trước khi nhận được sự cứu rỗi, tấm lòng của chúng ta không có sự an nghỉ ạ. 육신의 쉼은 있었죠. Mặc dù chúng ta cũng có cái sự nghỉ ngơi của xác thịt ạ, 근데 마음에 Nhưng 그 tấm lòng 진정한 của chúng ta- 평강이 없었잖아요. nhưng tấm lòng của chúng ta lúc đấy không có sự bình an đích thực ạ. 근데 우리가 구원을 받고 주님께 돌아갔을 때에 Nhưng khi chúng ta nhận được sự cứu rỗi và quay trở về với Chúa, 인생의 목적을 알게 되고 thì chúng ta cũng biết được mục đích cuộc đời của mình là gì. 하나님을 알게 되고 Chúng ta cũng biết được Đức Chúa Trời. 나를 향한 그 하나님의 사랑을 알게 되었을 때에 Và khi chúng ta biết đến tình yêu của Chúa dành cho chúng ta, 내 마음에 뻥 뚫려있던 그 구멍이 메꿔졌잖아요. thì cái lỗ hổng đã bị chọc thủng ở trong tấm lòng của chúng ta đã được lấp kín, lấp đầy lại, đúng không ạ? 하나님의 사랑으로요. Bằng tình yêu thương của Đức Chúa Trời. 우리 시편 121편 다시 돌아갑니다. Chúng ta mở lại sách Thi Thiên đoạn 121 đi ạ. 오절에 Thi Thiên đoạn 121 câu 5 ạ. 여호와는 너를 지키시는 자라 여호와께서 내 우편에서 내 그늘이 되시나니. Đức Giê-hô-va là đấng gìn giữ ngươi, Đức Giê-hô-va là bóng che ở bên phải ngươi. 7절 같이 읽겠습니다. Câu 7 chúng ta cùng đọc với nhau ạ. 여호와께서 너를 지켜 모든 환난을 면케 하시며 또 내 영혼을 지키시로다. 예, 우리가 성경 잘 읽어야 되죠. Đây, chúng ta phải đọc thật kỹ sách Kinh Thánh ạ. 자, 여기 모든 환난이에요? 일부 환난이에요? Ở đây có nói là một phần tai họa hay là mọi tai họa? 예, 모든 환난입니다. Mọi tai họa, đúng 자, không? 그리고 환난을 없게 한다고 하셨어요? 아니면 면케 하신다고 하셨어요? Và ở đây thì Chúa nói là Chúa sẽ xóa bỏ mọi tai họa hay là Chúa giúp cho gìn giữ khỏi mọi tai họa? 네, 그러니까 구원을 받아도요 환난은 있습니다. Tức là dù đã nhận được sự cứu rỗi vẫn có những cái tai họa, 고난이 있습니다. vẫn có cái khổ nạn ạ. 구원 받은다 그래서 모든 게 만사형통되는 건 아니에요. Chứ không phải là bởi vì nhận được sự cứu rỗi rồi mà mọi cái đều hanh thông thuận lợi, mọi cái đều suôn sẻ đâu ạ. 네, 그런데 하나님께서 그 환난 중에 고난 중에 우리를 지켜 주시는 겁니다. Nhưng mà dù ở trong cái tai họa, dù ở trong cái khổ nạn đó thì Đức Chúa Trời vẫn gìn giữ và bảo vệ chúng 우리 ta. 그리스도인들에게 참 감사한 것은요. Và đối với cơ đốc nhân chúng ta thì có điều thực sự cảm tạ, đó là gì ạ? 어떤 고난이든지 Đó là dù có khổ nạn nào đi chăng nữa 끝이 있다는 거예요. thì trong khổ nạn đấy sẽ có cái điểm kết thúc ạ. 예, 그리스도인들은 결국 해피엔딩의 주인공입니다. Và các cơ đốc nhân của chúng ta là những người mà có cái kết hạnh phúc ạ. 결국은 하나님 품으로 가거든요. Bởi vì kết cục chúng ta sẽ được đi vào trong vòng tay của Chúa ạ. 결국은 영원한 천국으로 들어가거든요. Và kết cục chúng ta sẽ được đi vào thiên đàng đời đời ạ. 예, 그리스도인들은요 해피엔딩의 주인공이에요. Cơ đốc nhân của chúng ta thì có cái kết là hạnh phúc rồi ạ.
순교의 고통을 당하신 분들이 많습니다. Có nhiều người đã chịu cái sự đau đớn khi tử vì đạo. 인류 역사상요 7천만 명의 순교자가 있다고 합니다. Trong lịch người ta có nói rằng trong lịch sử nhân loại thì đã có 70 triệu người đã tử vì đạo. 복음 때문에 목숨을 잃은 거예요. Tức là gì? Tức là vì tin lành mà họ đã mất đi cả tính mạng đấy à? 내가 내 신앙을 지키는 것 때문에 죽은 거예요. Để giữ cái đức tin của mình mà họ đã mất đi tính mạng như vậy. 순교라는 큰 고통이 있었죠. Họ đã phải trải qua cái sự đau đớn lớn khi tử vì đạo như vậy. 지금은요? Nhưng bây giờ thì sao ạ? 네, 천국에 다 계십니다. Bây giờ thì họ đều đang ở trên thiên đàng. 그리고 Và 고난은 과정입니다. đây chỉ là quá trình của khổ nạn thôi ạ. 때로는 우리가 징계의 고난을 겪기도 하죠. Đôi khi thì chúng ta cũng bị chịu khổ nạn do bị Chúa xử phạt, đúng không ạ? 네, 그것도 하나님의 사랑이고 하나님의 능력이에요. Và cái đó cũng chính là tình yêu thương của Đức Chúa Trời và quyền năng của Đức Chúa Trời dành cho chúng ta. 구원받은 그리스도인들이 하나님 뜻대로 살지 않을 때 하나님은 징계하십니다. Cơ đốc nhân đã nhận được sự cứu rỗi khi không sống theo ý muốn của Chúa thì Chúa sẽ xử phạt ạ. 더 큰 죄로 빠지지 않도록요. Chúa xử phạt như vậy để Chúa ban cho khổ nạn và xử phạt như vậy để không có bị sa ngã vào tội lỗi lớn hơn nữa ạ. 그러니까 하나님께로 마음을 돌이켜 주시는 거예요. Chúa làm như thế vậy để cho tấm lòng của người ấy được ăn năn và quay trở về với Chúa. 근데 지금까지 받은 징계를 생각을 해보면요. Mà chúng ta nghĩ lại những cái sự xử phạt mà chúng ta đã phải chịu cho đến ngày nay đi ạ. 다른 사람은 몰라도 나는 알잖아요. Người khác không biết nhưng mình biết mà, đúng không ạ? 그 상황에서 Trong cái hoàn cảnh đấy 탁 내 마음을 일깨워 주시는 징계였잖아요. thì Chúa đã ban cho cái hoàn cảnh ấy để cho tấm lòng của mình được đánh thức lại. 네, 그것도 하나님 사랑입니다. Đấy cũng chính là tình yêu thương của 하나님 Đức Chúa Trời. 능력입니다. Đây cũng là quyền năng của Đức Chúa Trời. 내가 더 큰 악으로 빠지지 않게 나를 지켜주신 겁니다. Chúa xử phạt như vậy để cho để gìn giữ mình, để mình không có sa ngã vào cái tội lớn hơn ạ. 그러죠. Đúng ạ. 그리고 우리가 고난 중에 Và ở trong khổ nạn ạ, 이 시편 121편을 더욱 알게 됩니다. thì chúng ta càng hiểu rõ hơn Thi Thiên đoạn 121 này. 2절에요. Trong câu 2 ạ. 나의 도움이 천지를 지으신 여호와에게서로다. Sự cứu giúp tôi đến từ Đức Giê-hô-va. 내가 깊은 고난 가운데 들어가면요. Khi mình rơi vào trong cái khổ nạn đau đớn nhất 내가 의지했던 것들을 하나씩 하나씩 놓게 됩니다. thì mình sẽ nộp kết. 네. Thì mình sẽ buông bỏ dần từng cái mình đã từng dựa dẫm ạ. 진짜 주님만 의지하게 되는 거예요. Và lúc bấy giờ là mình chỉ dựa dẫm vào Chúa thôi ạ. 고난 중에. Ở trong khổ nạn ấy. 그리고 고난 중에 그 고난을 겪으면서 정말 하나님께서 나를 지키시는 자라는 걸 더 알게 됩니다. Và khi mà chúng ta ở trong khổ nạn và trải qua khổ nạn ấy thì chúng ta càng biết được rằng Đức Chúa Trời thực sự Ngài ở cùng với mình, gìn giữ và bảo vệ mình ạ. 정말 주님께서 나를 지키시고 졸지도 아니하시고 주무지도 아니하신다는 것을 더 알게 Và 됩니다. mình càng biết được rõ hơn rằng Đức Chúa Trời thực sự Ngài là đấng gìn giữ mình, Ngài là đấng không hề buồn ngủ ạ và chợp mắt 사람이 ạ. 감당할 시험밖에는 당한 것이 없나니. Không có thử thách nào quá sức loài người ạ. 그리고 우리가 감당치 못할 시험을 당할 때쯤에는 하나님께서 피할 길을 열어주시는데 Và khi mà chúng ta gặp phải cái thử thách nào đó mà nó quá sức của chúng ta rồi thì lúc bấy giờ Đức Chúa Trời sẽ ban cho chúng ta có con đường để tránh khỏi ạ. 하나님은 결코 그 타이밍을 놓치지 않으시잖아요. Đức Chúa Trời tuyệt đối không bao giờ bỏ lỡ cái thời cơ ấy ạ. 우리도 계란 후라이 이렇게 해먹을 때 있습니다. Có lúc chúng ta cũng ốp trứng ăn, đúng không ạ? 내가 생각했을 때 가장 좋은 타이밍에 뒤집으시죠. Thường là mình sẽ suy nghĩ là đúng cái thời điểm thích hợp nhất mà mình thấy là nó vừa phải rồi thì mình mới lật trứng, đúng không ạ? 기준은 다를 수 있어요. Có thể là tiêu chuẩn của từng người thì khác nhau. 반숙으로 드시는 분도 있고 Cũng có những người muốn ăn trứng lòng đào ạ. 완숙으로 드시는 분도 Nhưng 있는데 mà cũng có những người muốn ăn trứng chín hẳn ạ. 어쨌든 내가 생각했을 때 가장 좋은 타이밍에 뒤집거든요. Nhưng mà nói chung là theo như cái suy nghĩ của mình thấy là cái thời điểm nào là phù hợp nhất rồi thì mình sẽ lật trứng ạ. 우리도 그 타이밍을 놓치지 않는데요. Và chính chúng ta còn không bỏ lỡ cái thời điểm ấy. 하나님께서는요. Vậy thì Đức Chúa Trời thì sao ạ? 예, 우리가 감당할 수 없는 고난을 만날 때에는 Thì vào cái thời điểm mà chúng ta đang phải chịu cái thử thách quá sức mình 예, 피하게 해주십니다. thì Đức Chúa Trời sẽ ban cho chúng ta con đường để tránh khỏi ạ. 진짜 그 환란을 면케 해주십니다.
Thực sự là Chúa giúp đỡ chúng ta tránh khỏi cái hoạn nạn ấy ạ. 그래서 하나님이 나를 지키신다라는 걸 더 알게 되는 거예요. Vậy thì lúc đó chúng ta càng biết được rõ hơn rằng Đức Trời là đấng gìn giữ mình ạ. 뿐만 아니라 환난 때 우리 마음이 더 낮춰지죠. Và không những thế, khi ở trong hoạn nạn thì tấm lòng của chúng ta càng được hạ thấp xuống hơn ạ. 우리 마음이 겸손해집니다. Tấm lòng của chúng ta trở nên khiêm nhường ạ. 주님께로 마음이 더 향하게 돼요. Và tấm lòng của chúng ta càng hướng đến Chúa hơn ạ. 내가 붙잡고 있었던 세상 것들을 놓게 되고요. Rồi mình cũng buông bỏ hết những cái thứ của thế gian mà mình đang nắm giữ đó. 죄에서도 돌이키게 됩니다. Rồi mình cũng quay khỏi tội lỗi luôn ạ. 고난 중에. Khi mình ở trong khổ nạn. 그리고 고난 중에 하나님 말씀이 더 깨달아지죠. Và khi ở trong khổ nạn thì chúng ta càng hiểu rõ hơn lời của Chúa, đúng không ạ? 고난 중에 하나님 말씀이 더 위로가 됩니다. Khi ở trong khổ nạn thì lời của Chúa càng an ủi chúng ta hơn ạ. 그래서 고난을 통해서 하나님께서 우리에게 해주시는 게 너무 많은 거예요. Vậy nên là thông qua khổ nạn có rất nhiều thứ Đức Trời ban cho chúng ta. 또 고난을 통해서 우리가 인내를 배웁니다. Và thông qua khổ nạn chúng ta cũng học hỏi được cái sự kiên nhẫn ạ. 기다려야 되거든요. Bởi vì phải chờ đợi, đúng không ạ? 주님이 허락하신 그 고난과 환난이 언제 끝날지 모릅니다. Và chúng ta cũng không biết rằng cái hoạn nạn, cái thử thách mà Chúa ban cho chúng ta đến khi nào nó mới kết thúc ạ. 근데 하나님 뜻이 이루어질 때까지 기다려야 되잖아요. Thế nên là chúng ta vẫn phải chờ cho đến khi ý muốn của Chúa được hoàn tất, đúng không ạ? 우리가 인내를 배우는 겁니다. Vậy nên trong khổ nạn chúng ta học được sự kiên nhẫn ạ. 환난은 인내를 낳는다라고 하셨어요. Bởi vì trong sách Kinh Thánh có nói là hoạn nạn thì sinh ra kiên nhẫn ạ. 인내는요, 아, 내가 인내해야지 그런다고 생기는 게 아니에요. Cái lòng kiên nhẫn này không phải là mình đem theo cái ý chí là mình phải kiên nhẫn rồi nó có được sự kiên nhẫn đâu ạ. 고난을 겪으면서 생기는 겁니다. Mà cái lòng kiên nhẫn này nảy sinh được trong lúc chúng ta chịu khổ nạn. 근데 인내가 얼마나 중요합니까? Nhưng mà cái lòng kiên nhẫn thì nó quan trọng biết bao. 전도할 때도 인내가 필요하죠. Khi truyền giảng cũng cần lòng kiên nhẫn. 말씀을 묵상할 때도 인내가 Rồi 필요하죠. khi suy ngẫm lời của Chúa cũng cần lòng kiên nhẫn. 내가 기도하고서도 인내가 필요하잖아요. 응답 받을 때까지. Rồi khi mình cầu nguyện như vậy mình cũng cần có cái lòng kiên nhẫn chờ đợi cho đến khi mà Chúa ứng đáp, đúng không ạ? 내가 형제자매님들을 도와줄 때도 그분들이 신앙에 설 때까지 또 인내해야 되잖아요. Rồi khi mình giúp đỡ cho các anh chị em thì mình cũng phải kiên nhẫn chờ đợi cho đến khi anh chị em đó đứng vững trong đức tin, đúng không 그러니까 ạ? 신앙의 모든 과정에 보면 인내인데요. Thế nên nhìn vào mọi quá trình của đời sống đức tin thì thấy là đều có sự kiên nhẫn ạ. 환난 중에 고난 중에 우리가 그 인내를 배우게 되는 거예요. Trong hoạn nạn, ở trong khó khăn thử thách đó thì chúng ta sẽ học được lòng kiên nhẫn ạ. 그러니까 환난이 고통스럽지만 Mặc dù hoạn nạn thì gây đau khổ ạ, 사실은 내게 유익입니다. nhưng mà sự thật thì nó có ích cho mình đấy ạ. 로마서 5장입니다. Chúng ta mở sách Roma đoạn 5 ạ. 삼절 4절. Đoạn 5 câu 3 câu 4 ạ. 로마서 5장 3절 4절입니다. Roma đoạn 5 câu 3 câu 4 ạ. 찾으셨으면 같이 읽겠습니다. Nếu như đã tìm thấy chúng ta cùng đọc với nhau ạ. 다만 이뿐 아니라 우리가 환난 중에도 즐거워하나니 이는 환난은 인내를, 인내는 연단을, 연단은 소망을 이루는 줄 알미로다. 예. 환난 중에서도 즐거워할 수 있는 이유가 있습니다. Có lý do vì sao ở trong gian khổ chúng ta vẫn có thể vui mừng ạ. 왜냐하면 우리는 환난 가운데서 인내를 배우거든요. Bởi vì ở trong gian khổ chúng ta học được sự kiên nhẫn ạ. 그러면서 우리가 하나님의 사람으로 연단되는 겁니다. Và qua đó mà chúng ta được rèn luyện ra dáng là người của Đức Chúa Trời. 인내는 연단을, Kiên nhẫn thì sinh ra nghị lực ạ. 그리고 더욱 하나님만 소망하게 되는 것이죠. Rồi sau đó là khiến cho chúng ta chỉ càng hy vọng hơn nữa vào Chúa, đúng không ạ? 더욱 하나님만 바라보게 되는 것입니다. Và chúng ta càng hướng đến Chúa hơn nữa ạ. 시편 121편 돌아가 봅니다. Chúng ta mở lại sách Thi Thiên đoạn 121 ạ. 8절이에요. Câu 8 ạ. 같이 읽겠습니다. Thi Thiên đoạn 121 câu 8 mà chúng ta cùng đọc với nhau ạ. 여호와께서 너의 출입을 지금부터 영원까지 지키시리로다. 예. 영원히 지키시리로다. Gìn giữ ngươi cho đến đời đời ạ. 나를 향한 하나님의 사랑과 나를 위해 베푸신 그 능력 변하지 않습니다. Tình yêu thương Đức Trời ban cho chúng ta và quyền năng Ngài dành cho chúng ta đó tuyệt đối không bao giờ thay đổi ạ. 하나님께서 지금까지 날 지켜주신 것도 너무 감사한데요. Việc mà Chúa gìn giữ chúng ta cho đến ngày hôm nay thôi cũng là rất cảm tạ rồi ạ. 지금부터 영원까지 지키시리로다.
Mà Chúa còn nói rằng là Chúa sẽ gìn giữ chúng ta từ nay cho đến đời đời nữa ạ. 여러분, 우리는 하나님의 것이 되었습니다. Thưa mọi người, chúng ta đã thuộc về Chúa rồi ạ. 하나님께서 예수님의 피값을 주고 우리를 사셨거든요. Bởi vì Đức Chúa Trời Ngài đã dùng huyết của Đức Chúa Giêsu làm cái giá để mua chúng ta về rồi ạ. 우리도요, 비싼 돈 주고 산 거는 내가 지킵니다. 내가 간수합니다. Chúng ta cũng vậy, khi mà chúng ta đã bỏ một cái món tiền đắt ra và chúng ta mua một cái món đồ nào đó về thì chúng ta cũng sẽ gìn giữ cái món đồ ấy, đúng không ạ? 예수님의 피값으로 우리를 사셨으니 하나님이 얼마나 우리를 소중하게 지키시겠어요. Bởi vì Đức Chúa Trời đã dùng huyết của Đức Chúa Giêsu mà mua chúng ta rồi, vậy thì Ngài sẽ quý trọng và bảo vệ chúng ta quý biết bao ạ. 구원받은 우리는 하나님의 아들입니다. Những người đã nhận được sự cứu rỗi như chúng ta là con cái của Chúa ạ. 우리 부모 되신 분들 내 자녀 너무나 사랑하시죠? Những người làm bố làm mẹ rồi thì rất yêu thương con cái của mình, đúng không ạ? 여러분들이 자녀를 사랑하는 사랑이 클까요? 하나님께서 우리를 사랑하는 사랑이 더 클까요? Thưa mọi người, cái tình yêu mà bố mẹ dành cho chúng ta là lớn hơn hay là tình yêu mà Đức Chúa Trời dành cho chúng ta là lớn hơn ạ? 예수님께서 이런 말씀하셨습니다. Đức Chúa Giêsu thì đã phán lời này ạ. 너희가 악한 자라도 자식에게 좋은 것을 줄 알거든. Vậy các người vốn là người xấu còn biết ban cho mình các vật tốt ạ. 도둑들도요, 자녀에게 좋은 거 주려고 노력할 겁니다. Tức là kể cả là dù là những cái tên trộm nó cũng cố gắng để ban cho con của mình những cái thứ tốt ạ. 하물며 혹시- 하늘에 계신 너희 아버지께서 구하는 자에게 좋은 곳으로 주시지 않겠느냐. Huống chi cha các con ở trên trời lại không ban những thứ tốt cho những người xin Ngài sao ạ? 하늘에 계신 너희 아버지께서 Cha của các con ở trên trời là Đức Chúa Trời. 그리스도인은 하나님의 자녀예요. Cơ đốc nhân là con của Đức Chúa Trời đấy ạ. 여호와는 너를 지키시는 자라. Giê-hô-va là đấng gìn giữ ngươi. 하나님께서 우리의 보호자가 되셨습니다. Đức Chúa Trời là đã trở thành đấng bảo hộ bảo vệ chúng ta rồi ạ. 우리는 든든합니다. 우리는. Nên chúng ta thì rất là vững chãi ạ. 하나님이 보호자 되셨거든요. Bởi vì Đức Chúa Trời đã trở thành đấng bảo vệ chúng ta rồi ạ. 자, 그리고 5절에 Rồi trong câu 5 ạ. 여호와는 너를 지키시는 자라. 여호와께서 내 우편에서 내 그늘이 되시나니. Đức Giê-hô-va là đấng gìn giữ ngươi. Đức Giê-hô-va là bóng che ở bên phải ngươi. 내 우편, 너의 가까이에서라는 뜻도 되고요. Cái từ bên phải ở đây cũng có thể nói là ngay sát bên cạnh cũng được ạ. 우편은 오른쪽이잖아요. Bên phải là bên đúng đắn đúng không ạ? 영어로 오른쪽이라고 하면 옳다, 맞다 그런 의미도 됩니다. Ở trong tiếng Anh thì cái bên phải đây nó cũng có cái ý nghĩa là phải lẽ đúng đắn đấy ạ. 우리가 주님 뜻대로 더욱 살아가는 그 과정에서 주님의 도움을, 주님의 지켜주심을 더욱 크게 경험할 수 있는 거예요. Tức là trong cái quá trình mà chúng ta càng sống đúng theo ý muốn của Chúa, đúng theo lời của Ngài thì chúng ta sẽ càng trải nghiệm được là Đức Chúa Trời gìn giữ và bảo vệ mình ạ. 우리는 그리스도인 하나님의 자녀이기 때문에 다 사랑하십니다. Bởi vì tất cả chúng ta đều là cơ đốc nhân đã nhận được sự cứu rỗi, đều là con của Ngài nên Đức Chúa Trời đều yêu thương chúng ta. 근데 자녀들도 부모님을 기쁘시게 하는 자녀가 있고 부모님을 슬프게 하는 자녀도 있잖아요. Nhưng mà trong số các con cái thì cũng có những đứa con làm vui lòng bố mẹ nhưng mà cũng có những đứa con làm bố mẹ đau lòng, đúng không ạ? 부모님은 그 두 자녀 다 사랑하지만 Mặc dù bố mẹ thì yêu thương cả hai đứa con đấy. 우리도 그 아버지 하나님을 기쁘시게 하는 자가 돼야죠. Vậy thì chúng ta cũng phải cố gắng làm sao để trở thành những đứa con làm đẹp lòng cha là Đức Chúa Trời chứ ạ? 내 우편에서 내 그늘이 되시나니. Là bóng che ở bên phải người. 그래서 우리가 하나님의 사랑과 능력을 더욱 경험하기 위해서는요. Vậy nên để cho chúng ta có thể càng ngày càng trải nghiệm được nhiều hơn tình yêu thương và quyền năng của Đức Chúa Trời 예수님 말씀대로 주님 몸된 교회 안에 반드시 거해야 되고요. thì chúng ta nhất định phải vâng phục theo đúng như lời Đức Chúa Giêsu đã phán rằng con hãy cứ ở trong ta, tức là cứ nhất định cứ ở trong hội thánh ạ. 그리고 하나님 말씀에 먼저 순종하는 겁니다. Và rồi vâng phục lời của Chúa trước ạ. 하나님께서 왜 이런 말씀을 두꺼운 책을 우리에게 주셨을까요? Tại sao Đức Chúa Trời lại ban cho chúng ta cái lời của Chúa là trong cái sách dày như thế này? 우리를 위해서입니다. Là vì chúng ta đấy ạ. 우리를 구원해 주시고 Để cứu rỗi chúng ta. 우리를 하나님의 사람답게 변화시켜 주려고 주신 겁니다. Chúa ban sách này, lời của Chúa này cho chúng ta như thế này để cho chúng ta thay đổi và trở nên ra dáng là con của Chúa rồi sống đúng đắn. 그러니까 사랑의 하나님께서 내게 이걸 하라고 하셨으면 이유가 있는 거예요. Nếu như Đức Chúa Trời là đấng yêu thương chúng ta đã phán với chúng ta như thế này rồi thì rõ ràng nó có lý do ạ. 내게 복 주시려고 그러신 겁니다. Chúa phán với chúng ta như vậy là để ban phước cho chúng ta. 하지 말라고 하시면 이유가 있는 거예요. Nếu như Chúa đã phán điều gì rằng đừng có làm điều gì đó thì có lý do đấy ạ. 그게 안 좋으니까 하지 말라고 하신 Bởi vì 겁니다. cái điều đó nó không tốt nên là Chúa mới phán rằng đừng làm ạ. 그래서 우리는 하나님 말씀에 순종하는 게
지혜예요. Vậy nên việc chúng ta vâng phục lời của Chúa là khôn ngoan đấy ạ. 그리고 우리가 하나님께 더욱 물어야 되고요. Và chúng ta càng phải cầu hỏi Chúa nhiều hơn nữa. 사사기 1장에 여호와께 묻자와 가로되. Ở trong sách các con xếp đoạn 1 câu 1 đấy ạ. Câu hỏi Đức Giê-hô-va rằng ạ, 어떤 문제들이 있을 때에 khi mình gặp phải một vấn đề nào đó, 아니면 어떤 일을 앞두고 hay là khi mình đứng trước một cái vụ việc nào đó, 먼저 하나님께 여쭙는 거죠. thì mình hỏi ý Chúa trước ạ. 하나님, 저에게 이런 일이 있는데 어떻게 하는 게 좋을까요? Chúa ơi, bây giờ con đang gặp phải chuyện này thì con phải làm như thế nào thì tốt? 어떻게 하는 게 하나님 뜻일까요? Con làm theo hướng nào thì mới là ý muốn của Chúa? 하나님 도와주세요. 알려주세요. Xin Chúa hãy giúp đỡ con và cho con biết điều ấy. 그러면 하나님이 응답해 주십니다. Thế thì Đức Chúa Trời Ngài sẽ ứng đáp cho ạ. 유다 자손이 여호와께 묻자와 가로되 기도했거든요. Con cháu của Juda thì đã cầu hỏi Đức Giê-hô-va rằng, tức là họ đã cầu nguyện với Chúa đấy ạ. 올라가라. Thế là Chúa đã đáp lại rằng các con hãy đi lên trước đi. 내가 이기게 해주겠다. Ta sẽ giúp cho con chiến thắng. 그러니까 하나님께 기도하고 물어보니까 하나님이 응답해 주시고 도와주시잖아요. Bởi vì cầu nguyện với Chúa, cầu hỏi Chúa như vậy nên Đức Chúa đã ứng đáp cho rồi giúp đỡ cho, đúng không ạ? 그럴 때에 우리가 하나님의 그 사랑과 능력을 더 경험하는 겁니다. Và những lúc như vậy chúng ta càng trải nghiệm hơn nữa về tình yêu và quyền năng của Chúa ạ. 그리고 그의 나라와 그의 의를 먼저 구하는 거예요. Rồi chúng ta phải tìm kiếm vương quốc của Đức Trời và sự công chính của Ngài trước ạ. 복음을 위해서 우리가 먼저 우선하고 Chúng ta ưu tiên cái công việc làm vì Tin lành, vì chuyển giao tin lành trước ạ. 교회가 하는 일에 내가 먼저 동참하고. Tức là những công việc nào của hội thánh á, thì mình đồng hành trước ạ, cùng tham gia trước. 내가 시간을 쓸 때도요. Kể cả lúc mà mình sử dụng thời gian của mình. 내가 물질을 쓸 때도요. Kể cả lúc mà mình sử dụng của cải vật chất của mình. 먼저는 복음을 위해서. Trước hết là mình sử dụng những cái thứ ấy cho tin lành trước. 예, 교회를 위해서, 영혼들을 위해서. Cho hội thánh và cho các linh hồn ạ. 그러면 하나님의 그 사랑과 능력을 더 경험하게 되죠. Thế thì chúng ta sẽ càng trải nghiệm được hơn nữa tình yêu thương và quyền năng của Đức Chúa Trời ạ. 그리하면 이 모든 것을 너희에게 더하시리라. Thì ta sẽ ban cho các con mọi điều ấy nữa ạ. 여러분, 하나님은요 우리 마음을 다 아십니다. Thưa mọi người, Đức Chúa Trời thì biết hết rõ tấm lòng của chúng ta. 우리가 어떤 마음으로 살아가는지 다 아십니다. Ngài biết hết là chúng ta đang sống với tấm lòng như thế nào. 우리가 얼마나 주님을 의지하는지 다 아십니다. Và Chúa cũng biết là chúng ta đang dựa dẫm vào Chúa được bao nhiêu ạ. 얼마나 주님의 은혜를 사모하는지 다 Và 아십니다. Chúa cũng biết được là chúng ta đang khao khát Chúa được bao nhiêu ạ. 보고 계셔요. Chúa cũng đang nhìn xem, dõi xem chúng ta đấy ạ. 낭망하지 마셔요. Nên là chúng ta đừng có nản lòng ạ. 실망하지 마셔요. Đừng có thất vọng ạ. 주님 다 알고 계셔요. Bởi vì Chúa đều biết hết ạ. 정말 주님은 우리를 지켜주시는 분입니다. Thực sự Đức Chúa Trời Ngài là đấng gìn giữ chúng ta. 정말 우리의 그늘 되시는 유일한 분입니다. Và thực sự Ngài là đấng duy nhất trở thành cái bóng che chở chúng ta. 그분이 우리 하나님이십니다. Và đấng ấy chính là Đức Chúa Trời của chúng ta. 자, 시편 121편 1절부터 8절까지 같이 읽고 마치겠습니다. Chúng ta cùng nhau đọc sách Thi Thiên đoạn 121 từ câu 1 đến câu 8 rồi kết thúc nhé. 내가 산을 향하여 눈을 들리라. 나의 도움이 어디서 올고 나의 도움이 천지를 지으신 여호와에게 소로다. 여호와께서 너로 실족치 않게 하시며 너를 지키시는 자가 졸지 아니하시리로다. 이스라엘을 지키시는 자는 졸지도 아니하고 주무시지도 아니하시리로다. 여호와는 너를 지키시는 자라. 여호와께서 내 우편에서 내 그늘이 되시나니 낮의 해가 너를 상치 아니하며 밤의 달도 너를 해치 아니하리로다. 여호와께서 너를 지켜 모든 환난을 면케하시며 또 내 영혼을 지키시리로다. 여호와께서 너의 출입을 지금부터 영원까지 지키시리로다. 기도하고 마치겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện và kết thúc ạ. 하나님, 너무나 감사드립니다. Đức Chúa Trời, chúng con cảm tạ Chúa rất nhiều. 하나님의 그 사랑으로 저희를 구원해 주시고 늘 품어 주심에 감사드립니다. Chúa, chúng con dâng lời cảm tạ Chúa vì Ngài đã luôn dùng tình yêu thương và quyền năng của Ngài mà yêu thương chúng con, bao bọc chúng con. 주님, 저에게 믿음을 더해 주시옵소서. Chúa, nguyện xin Chúa hãy ban thêm cho chúng con đức tin. 늘 하나님께서 저희를 지켜 주심을 믿을 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Chúa giúp đỡ để chúng con luôn tin rằng Đức Chúa Trời Ngài là đấng luôn ở cùng gìn giữ chúng con. 환난과 어려움이 있을 때에 저희를 도와주시는 하나님을 기억할 수 있도록 도와주시옵소서. Chúa Ngài giúp đỡ chúng con khi chúng con ở trong gian lao và gian khổ, hoạn nạn thì chúng con có thể luôn ghi nhớ rằng Đức Chúa Trời là đấng ở cùng và giúp đỡ chúng con. 그리고 남은 생에 그 은혜에 반응하며 보답하며 살아갈 수 있도록 인도해 주시옵소서. Xin Chúa Ngài cũng dẫn dắt và giúp đỡ để trong phần đời còn lại chúng con có thể sống
một đời sống báo đáp ân điển của Chúa. 믿음을 지키며 복음을 전하는 모든 이들에게 주님께서 더욱 함께해 주시고 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài ở cùng và giúp đỡ cho tất cả những ai đang tin cậy vào Chúa và dạn dĩ chuyển giao tin lành. 우리 주 예수 그리스도 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con thành tâm cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘.